Thân y thời cổ đại Hoa đã xuyên không về hiện đại 99 kiếp. Thế nhưng mỗi kiếp đều không sống quá 20 tuổi. Không phải bị vợ đầu độc mà chết, thì cũng bị sầu riêng từ trên trời rơi trúng mà chết. Thế nhưng kiếp này còn đen đủi hơn cả những lần trước, trực tiếp xuyên không vào thân xác của một cô bé 3 tuổi rưỡi. Sư phụ, uống thuốc thôi ạ. Nhìn bát thuốc bắc đen ngòm. Lão cổ chủ kinh hồn bạt vía. Đứa trẻ ngốc, nguyên khí của sư phụ đã tan biến rồi. Thuốc tốt đến mấy cũng không giữ lại được nữa đâu. Sư phụ, sẽ không như vậy đâu. Người nhất định sẽ khỏe mạnh mà. Lão cổ chủ không uống thuốc, mà run rẩy lấy từ trong ngực áo ra một thứ. Một tấm thẻ kim loại lạnh lẽo và nặng trịch. Khuôn mặt của tấm thẻ có khắc một ngôi sao 5 cánh lấp lánh. Đây là thứ duy nhất trên người con. Khi ta nhận được con vốn không thuộc về thung lũng này. Đã đến lúc trở về thế giới mà con nên thuộc về rồi. Hãy nhớ lấy, hãy xuống núi tìm một người mang khí chất dũng cảm, người đó chính là cha ruột của con. Sư phụ, người không được bỏ mặc Nhuyễn Nhuyễn một mình đâu. Giữa thung lũng trống trải, chỉ còn lại tiếng khóc nức nở đầy đau thương của cô bé 3 tuổi. Nhuyễn Nhuyễn đã túc trực bên mộ suốt 3 ngày. Sư phụ, Nhuyễn Nhuyễn sẽ nghe lời mà. Con nhất định sẽ phát huy dạng dỡ truyền thừa của thân ý cổ lực. Sau khi làm xong mọi việc, Nhuyễn Nhuyễn lau khô những giọt nước mắt còn đọng lại, bắt đầu đi về phía căn nhà tranh dưới chân núi. Trở về phòng, Nhuyễn Nhuyễn bắt đầu thu dọn một cách ngăn nắp. Ngoài mấy bộ quần áo cũ của sư phụ, thì chỉ còn một chiếc giường gỗ đã khóa kỹ. Trên cùng của chiếc giường là một bộ quần áo và giày nhỏ mới tinh làm bằng vải bông mềm mại. Dưới lớp quần áo là một túi châm bằng da bò cổ kính. Chỉnh chỉnh 81 cây kim dài ngắn khác nhau, với đủ loại độ dày mỏng, lấp lánh những tia sáng lạnh lẽo mờ ảo dưới ánh bình minh. Đây chính là thiên thư châm, được truyền thừa qua các đời cổ chủ của thần y cổ lực. Nghe nói mỗi một cây kim đều chứa được 3 tấm huyết. Bên cạnh túi châm là một cuốn sổ tay dày cộp, được bọc bìa bằng giấy da bò. Bên cạnh còn có một bức thư. Con à, khi con xem được bức thư này, thì sư phụ con đã trở về với cát bụi. Con không cần phải đau buồn. Có một chuyện bấy lâu nay ta vẫn luôn giấu con. Năm đó khi ta nhận được con đã trúng một loại kỳ độc. Loại độc này bắt nguồn từ huyết mạch, vô cùng hung hiểm. Khi phát tác thì đến thần tiên cũng khó cứu. Ta đưa con về thần y cốc là vì linh khí đặc biệt nơi đây có thể trấn áp được loại độc này, mới miễn cưỡng giữ được tính mạng cho con. Giờ đây, kỳ độc trong cơ thể con tuy đã tạm thời được loại bỏ, nhưng căn độc vẫn chưa dứt. Nếu rời khỏi thần y cốc mà không có long khí bảo vệ và nối mạch cho con, thì không quá 5 năm, độc này sẽ tái phát. Đến lúc đó sẽ vô phương cứu chữa. Không ngờ trên người mình lại mang căn bệnh đáng sợ như vậy. Con nhất định phải tìm thấy cha của mình. Long khí trên người ông ấy là thứ duy nhất trên đời này có thể bảo vệ tâm mạch của con. Tất cả những gì ta học được cả đời đều nằm trong túi gấm và y thư này. Con có thiên phú dị bẩm, phải chăm chỉ luyện tập, chưa có lười biếng. Hãy nhớ kỹ, người thầy thuốc phải có lòng nhân từ, cứu người giúp đời. Như vậy mới không phụ lòng truyền thừa của dòng dõi thần y chúng ta. Hóa ra, xuống núi tìm người thân không chỉ đơn giản là tìm lại gia đình, mà còn là để tiếp tục sống sót. Nhuyễn Nhuyễn thu dọn hành lý, nhìn lại thung lũng nơi mình đã sống suốt 3 năm qua một lần nữa. Sau đó quay người đi xuống núi, bắt đầu bước chân lên con đường tìm người thân dài đằng đẵng. Cùng lúc đó, tại văn phòng trụ sở quân khu, Giang Hải Phong thẫn thờ nhìn khung ảnh trong tay. Trong ảnh là anh và một người phụ nữ dịu dàng xinh đẹp. Trong lòng bé một bé gái bụ bẫm đáng yêu như búp bê bằng ngọc. Hoàn Nhi, anh nhất định sẽ tìm được con gái của chúng ta. Nhuyễn Nhuyễn, rốt của con đang ở đâu? Bố đã tìm con suốt 3 năm trời rồi, nhưng vẫn không có một chút tin tức nào. Hóa ra 3 năm trước, Giang Hải Phong nhận được lệnh điều động khẩn cấp, lên đường tới biên giới thực hiện nhiệm vụ tuyệt mật. Trước khi đi, anh đã để lại người vợ đang mang thai và bé Tê Tuế vừa mới tròn tháng, giao phó cho một người đáng tin cậy, chịu trách nhiệm đưa họ về hậu phương an toàn. Trên đường đi, Nhuyễn Nhuyễn không may bị bọn buôn người bắt đi. Bặt vô âm tín, Lâm Hoàn vốn dĩ sau khi sinh cơ thể đã yếu, cộng thêm cú sốc lớn khi con gái yêu mất tích, sức khỏe ngày càng giảm sút, mang theo nỗi nhớ nhung vô hạn, uất rồi mất trong tiếc nuối. Trước lúc mất, bà nắm chặt tay Giang Hải Phong, hơi thở thoi thóp. Hải Phong, nhất định phải tìm cho bằng được con gái Nhuyễn Nhuyễn của chúng ta. Là bố có lỗi với con, có lỗi với mẹ của con. Dù con có ở chân trời góc bể, bố nhất định sẽ tìm thấy con. Nhuyễn Nhuyễn đã mất 5 ngày trời mới đi ra khỏi vùng núi mênh mông, thấy khói bếp thấp thoáng dưới chân núi. Nhuyễn Nhuyễn cảm thấy mọi thứ thật mới lạ. Hóa ra dưới núi là một thế giới kỳ diệu như vậy.
vui hơn trên núi nhiều. Lúc này, một tiếng khóc vang lên lọt vào tai Nhuyễn Nhuyễn. Bác sĩ Vương, cầu xin ông hãy cứu lấy con tôi. Nó sắp không xong rồi. Đứa trẻ người nóng như lửa đốt. Cơ thể nhỏ bé vẫn không ngừng co giật. Trông như sắp lịm đi. Không tìm ra nguyên nhân bệnh là sốt cao do cảm mạo. Nhưng đã dùng cả thuốc hạ sốt và an cung ngư hoàng hoàn rồi mà chẳng có chút hiệu quả nào. Mạch tượng huyền sắc, rêu lưỡi vàng nhất rõ ràng là nhiệt chứng. Nhưng sao dùng thuốc lại như đá chìm đáy bể? Đây là chứng tiểu nhi kinh phong. Cứ tiếp tục sốt thế này, dù có cứu được mạng thì não cũng bị hỏng mất thôi. Các bậc phụ huynh nghe vậy càng khóc lóc thảm thiết. Ngay trong lúc hỗn loạn và tuyệt vọng đó, một giọng nói trẻ con bỗng dưng vang lên. Họ không phải bị bệnh đâu, là chúng phải phong tà rồi. Với thuật vọng khí của Nhuyễn Nhuyễn, có thể nhìn thấy rõ trên đỉnh đầu mấy đứa trẻ đó đều có một luồng khí màu xám đen vây quanh, như một luồng huyết khí xài như lốc xoáy. Đi, con cái nhà ai mà đến đây gây rối thế hả? Sư phụ từng nói, người dưới núi không nhận ra khí cũng là chuyện bình thường. Nhuyễn Nhuyễn bước đôi chân ngắn nhỏ xíu, đi thẳng đến trước mặt một người mẹ trẻ đang khóc thương tâm nhất. Đứa trẻ trong lòng người mẹ đó có bệnh tình nặng nhất. Cô ơi, để con xem cho em bé nhà mình nhé. Con có thể chữa khỏi cho em. Em gái nhỏ đừng đùa nữa. Cô bây giờ không có tâm trạng đâu. Lời còn chưa dứt, đứa trẻ trong lòng cô ấy bỗng nhiên co giật mạnh. Đôi mắt bắt đầu trợn ngược lên. Nhuyễn Nhuyễn nhanh chóng từ túi châm cứu bằng da bò cổ xưa rút ra một cây kim châm mảnh nhất, nhắm thẳng vào huyệt bách hội ở chính giữa đỉnh đầu đứa trẻ, nhẹ nhàng châm xuống. Cháu làm cái gì vậy? Mau dừng tay lại, con bé điên này. Con đang cứu người mà. Sư phụ đã nói rồi, cứu một mạng người còn hơn xây 7 tháp phù đồ. Đứa trẻ vốn đang co giật dữ dội, cơ thể tưởng như sắp mất hơi thở bỗng nhiên khựng lại, rồi lập tức yên tĩnh trở lại. Sắc mặt tím tái đáng sợ kia cũng bắt đầu tan biến với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Cả trạm y tế bỗng chốc im phăng phắc. Mọi người xem, giờ em bé đã ổn rồi phải không? Con đã bảo là con biết y thuật mà. Mọi người lại không tin. Lần này thì chắc phải tin rồi chứ. Lão phu hành y cả đời, chưa từng thấy kỹ thuật châm cứu nào thần kỳ đến thế này. Đây đâu chỉ là y thuật. Đây thực sự là kỳ tích. Một bé gái 3 tuổi, một cây kim châm lại có thể kéo một đứa trẻ sắp bước chân vào cửa tử, quay trở về một cách thần kỳ. Tiểu thần tiên từ trong núi tới đến Nhuyễn Nhuyễn đã nổi danh chỉ sau một đêm tại trạm y tế Hồng Tâm. Một cây kim châm cải từ hoàn sinh, hồi sinh người chết này như mọc thêm cánh. Chỉ trong nửa ngày đã lan truyền khắp thị trấn. Đối với tất cả những chuyện này, Nhuyễn Nhuyễn đều tỏ ra rất thản nhiên. Cô bé ngồi trong văn phòng của bác sĩ Vương, đung đưa hai cái chân ngắn nhỏ xíu, vừa nhấp từng ngụm sữa mạch nha ngọt lịm, vừa lắng nghe những lời bàn tán của người lớn bên ngoài. Nghe nói gì chưa? Hôm nay trên trấn có một nhân vật lớn đến đấy, lái cả xe Jeep Bắc Kinh luôn. Nghe nói là một vị quan lớn đến từ quân khu phía Bắc. Ông ấy đến nơi thâm sơn cùng cốc này của chúng ta làm gì nhỉ? Nghe bác Trương ở đồn công an nói là đến tìm con gái đã mất tích 3 năm của mình. Sĩ quan tìm con gái sao? Nhuyễn Nhuyễn đặt cái cốc trong tay xuống. Nhân lúc bác sĩ Vương đang trò chuyện với người khác, cô bé lặng lẽ trượt xuống khỏi ghế, như một chú mèo nhỏ linh hoạt lén chuồn ra khỏi trạm y tế. Đứng trên đường phố của thị trấn, Nhuyễn Nhuyễn nhắm mắt lại. Trong thế giới của cô bé, mỗi người đều là một luồng khí đang chuyển động. Khí của người khỏe mạnh thì bình thản, ôn hòa và sáng sủa. Khí của người bệnh thì vận đục và u ám. Lúc này, cô bé giải phóng tất cả các giác quan của mình để tìm kiếm luồng khí đặc biệt mà sư phụ đã từng miêu tả. Rất nhanh, cô bé đã nhìn thấy ở phía tây của thị trấn, hướng về phía đồn công an, có một luồng khí khác biệt hẳn so với phần còn lại. Tầng ngoài của luồng khí đó có màu vàng đỏ chói mắt, giống như ngọn lửa đang bùng cháy, đầy dẫy sức mạnh và sự uy nghiêm. Đây chắc hẳn là dung khí mà sư phụ đã nói đến. Nhưng bên trong luồng khí màu vàng đỏ này lại bị một luồng khí đậm đặc, đen kịt không thể tan biến bao bọc lấy, đang không ngừng xâm thực. Luồng khí đen đó chứa đầy sự hối hận, đau khổ và nhớ nhung. Đó chính là ấy khí. Hai luồng khí hoàn toàn đối lập nhau, đang gượng ép đan xen bên trong cơ thể của một người, giằng xé lẫn nhau, tiêu hao lẫn nhau. Đôi lông mày nhỏ của Nhuyễn Nhuyễn lập tức nhíu lại. Người này bệnh rất nặng, cực kỳ nặng. Không được, con phải đi xem sao. Cô bé ngạc nhiên nhận ra, khuôn mặt của người đàn ông trước mặt lúc thì đỏ bừng, lúc lại xám xịt. Trên đầu vẫn không ngừng bốc ra luồng khí đen kịt. Đây chính là tử thần đang vẫy gọi người đàn ông này. Cái này cho chú, nó có thể chữa khỏi căn bệnh lâu năm của chú.
Bản năng sinh tồn khiến Giang Hải Phong mở đôi môi khô khốc ra. Nhuyễn Nhuyễn lập tức đem cây thảo dược đó nhét vào trong miệng ông ấy. Chỉ trong vòng chưa đầy mười mấy giây, cơn đau kinh hoàng đủ để khiến một đấng nam nhi sắt thép cũng phải ngất đi. Chỉ còn lại một chút cảm giác âm ỉ. Vừa rồi chính cô bé này đã dùng cỏ dại bên đường để cứu mạng mình sao? Đúng vậy đó, là bổn tiểu thư đã cứu chủ đấy. Chú định cảm ơn tôi thế nào đây? Tần Vệ Quốc, chuyên gia ngoại khoa Tây y hàng đầu. Đùa cái gì thế? Một cây cỏ dại mà có thể chữa khỏi cơn co thắt dạ dày cấp tính của anh sao? Lão Giang, có phải anh lù lẫn rồi không? Tôn lão là một dược sư lão thành bậc Thái Sơn bắt đầu trong nhà thuốc quân khu. Người đã dành cả đời để tiếp xúc với các loại thảo dược. Tôn lão sải bước nhanh chóng lao về phía trước, giật lấy nửa cây cỏ từ tay Tần Vệ Quốc, đưa lên mỗi người đi ngửi lại, rồi đặt vào lòng bàn tay quan sát kỹ lưỡng. Những đường gân màu tím vàng, phiến lá có vẻ dày đặc, mùi hương lạ lùng ngọt hậu khi vào cổ họng, không sai được. Tuyệt đối không thể sai được. Đây là cực phẩm đã tuyệt tích trong các điển tịch suốt hàng trăm năm nay. Từ kim long đờ. Ngay lập tức ánh mắt của mọi người đông loạt đổ dồn về phía Nhuyễn Nhuyễn. Có gì mà phải làm ầm lên thế? Loại cỏ này ở chỗ con chỉ dùng để cho heo ăn, mà heo còn chê lên chê xuống nữa kìa. Cháu đừng có bốc phét nữa. Còn bốc phét nữa là chú đánh đòn đấy. Không tin thì các người cứ đợi đấy. Giây tiếp theo, Nhuyễn Nhuyễn lấy ra từ túi bách bảo của mình đủ loại thảo dược đang tỏa ánh hào quang. Cảnh tượng này đã hoàn toàn làm chấn động tất cả những người có mặt. Túi hồ sơ trong tay Giang Hải Phong đột nhiên rơi ra vài tờ báo cáo cùng vài bức ảnh chụp bằng chứng về huân chương quân công. Vừa vặn lật ngược lại, thêm cái này dường như con cũng có một cái nha. Nhuyễn Nhuyễn lấy ra một chiếc huân chương quân công. Đó là một tấm huân chương quân công có cùng kích thước và kiểu dáng. Nhuyễn Nhuyễn của bố. Bố tìm thấy con rồi. Xin lỗi, bố có lỗi với con. Có lỗi với mẹ của con. Người anh hùng thép đổ máu không đổ lệ trên chiến trường này, lần đầu tiên trước mặt mọi người đã khóc như một đứa trẻ lạc đường. Sư phụ nói người chính là bố của con, Nhuyễn Nhuyễn. Con nhận ra bố sao? Con không nhớ rõ mặt bố, nhưng con nhận ra khí của bố. Sư phụ nói khí của bố là loại khí đắng. Khí gì cơ? Có hai à? Là oxy hay nitơ? Nói ra bác cũng không thấy đâu, chỉ có Nhuyễn Nhuyễn mới thấy được thôi. Nhuyễn Nhuyễn của bố là giỏi nhất. Bây giờ bố đưa con về nhà. Tần Vệ Quốc nhìn hai cha con đang ôm chặt lấy nhau. Giang Hải Phong, Tảng Băng Vạn năm ấy, trên khuôn mặt lại để lộ ra sự vui sướng và dịu dàng khi tìm lại được báu vật đã. Ông biết tâm bệnh của Giang Hải Phong đã được cô bé này dùng một cách mà ông hoàn toàn không hiểu nổi để chữa khỏi rồi. Bố ơi, bố bị bệnh nặng lắm. Con bé này thật sự coi mình là thần y rồi sao? Bắt đầu khám bệnh cho cả bố đẻ rồi. Bố không có bệnh đâu, sức khỏe của bố tốt lắm. Nhưng Nhuyễn Nhuyễn lại bướng bỉnh lắc đầu. Khuôn mặt nhỏ hiện lên vẻ nghiêm túc không hề hợp với lứa tuổi. Khí của bố hỏng hết rồi, không chữa là sẽ chết đó. Lão Giang nghe thấy chưa? Con cái ông vừa gửi thông báo bệnh nặng cho ông đấy. Ông phải cẩn thận đấy nhé. Tuy nhiên, chỉ có Giang Hải Phong là nụ cười trên mặt dần dần khựng lại. Những năm qua vì thương nhớ và tự trách, anh ấy gần như làm việc bán mạng. Cơ thể sớm đã suy sụp rồi. Nhuyễn Nhuyễn, sức khỏe của bố tự hiểu rõ. Yên tâm đi, bố sẽ không mất sớm như vậy đâu. Bố còn phải ở bên cạnh nhìn con lớn lên nữa. Cơ thể của bố phải tìm dược liệu để từ từ điều dưỡng, không thể đôn nóng được. Nhuyễn Nhuyễn về đến nhà rồi. Đây là nhà của chúng ta, con có thích không? Nhuyễn Nhuyễn không trả lời, mà giống như một chú mèo nhỏ đang tuần tra lãnh địa, sải đôi chân ngắn cũn, chậm chậm đi một vòng quanh nhà. Đôi mắt to tròn đen này đã tìm ra câu trả lời. Trong phòng tràn ngập khí đen vô tận. Bố ơi, căn phòng này của bố vấn đề lớn nhất đấy. Phòng của bố thì có vấn đề gì được chứ? Đầu giường của bố đối diện trực tiếp với cửa sổ. Cột điện ở bên ngoài cửa sổ đó, theo hướng lưu chuyển của khí, vừa khéo hình thành một thế xuyên tâm sát, khiến bố mỗi ngày nằm ở đây. Luồng sát khí đó sẽ giống như một cây kim, từng chút một đâm vào tâm khí của bố, ngày đêm không ngừng làm tiêu hao dương khí của bố. Thảo nào khí trong cơ thể bố lại loạn như vậy. Ngủ ở đây, thần tiên cũng không chịu nổi đâu. Nhuyễn Nhuyễn chống lại, vẻ mặt như muốn nói bệnh nhân này thật quá không nghe lời. Xuyên tâm sát, dương khí, ba cái thứ này là sao chứ? Vậy phải làm thế nào? Nhuyễn Nhuyễn như một người lớn thu nhỏ, chắp tay sau lưng, cuối cùng chỉ vào góc tường, chuyển giường đến chỗ kia đi. Đầu hướng đông, chân hướng tây để tụ sinh khí. Đúng rồi, cửa sổ còn phải treo một tấm rèm vải dày để ngăn chặn luồng sát khí đó. Đường Đường là cục trưởng hậu cần quân khu Bắc. Diêm Vương Sống vừa về đến nhà, việc đầu tiên không phải là xử lý công vụ chất cao như núi, mà là nghe theo sự chỉ huy của cô con gái 3 tuổi để sửa đổi phong thủy trong chính nhà mình. Chuyện này mà truyền ra ngoài, danh tiếng lẫy lừng cả đời của mình còn giữ được không đây? Bố nhất định phải nghe lời con, nếu không bố sẽ mất mạng đấy. Được rồi, bố nghe con.
Chúng ta dọn ngay bây giờ. Giang Hải Phong cắn răng, sắn tay áo lên nói là làm. Thế là trong khu nhà tập thể của quân khu xuất hiện một cảnh tượng kỳ lạ. Cục trưởng Giang vốn đầy uy nghiêm, một mình trong phòng ngủ hì hục. Vừa khiêng giường vừa dọn tủ bận đến mức mồ hôi đầm đìa. Dưới bóng cây ở khu tập thể quân nhân, mấy bà vợ quân nhân đang nhặt rau tụ tập lại với nhau. Nghe gì chưa? Giang Diêm Vương của bộ hậu cần ấy mới đón một bé gái từ biên giới Tây Nam về. Nghe nói là đứa bé bị lạc 3 năm trước của anh ta. Thật hay giả vậy? 3 năm rồi mà vẫn tìm lại được sao? Đứa bé đó chẳng phải cũng tầm 6, 7 tuổi rồi à? Nghe nói đứa bé đó trông chỉ mới khoảng 2, 3 tuổi thôi. Không khác với số tuổi của con bé nhỉ? Chẳng lẽ bộ trưởng Giang hồ đồ rồi sao? Tôi nghe nói mấy năm nay vì tìm con mà anh ấy tiêu tụy cả người. Đừng có vì nhớ thương quá độ mà nhìn nhầm đó nhé. Tôi thấy 8 phần là vậy. Hơn nữa tôi còn nghe lão Lưu nhà tôi nói bộ trưởng Giang lần này là tự ý hành động, làm tư lệnh Chu giận đến tím mặt. Nếu không có chủ nhiệm cần ngăn lại thì bản kỷ luật đã giáng xuống rồi. Trong tiếng bàn tán có sự tò mò, có sự suy đoán, nhưng nhiều hơn cả là sự đồng cảm và tiếc nuối. Tuy nhiên, Giang Hải Phong khi nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn đầy thỏa mãn của con gái, trong lòng anh bị một lại tình cảm ấm áp và hạnh phúc chưa từng có, lấp đầy đến ngọt ngào. Diêm Vương gì chứ? Lời ra tiếng vào gì chứ? Mặc kệ hết đi. Ngay lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ. Báo cáo bộ trưởng, bệnh viện quân y vừa truyền tin tới tình hình của Trần lão ở phòng chăm sóc đặc biệt có vẻ không ổn. Trần lão, người đã lập bao chiến công hiển hách cho đất nước, nhưng vì vết thương cũ tái phát mà đã hôn mê suốt 3 năm dòng như người thực vật ấy sao? Vâng à bố. Nơi bố sắp đến có phải có rất nhiều tử khí không ạ? Sao con biết? Trên người chú vừa rồi dính rất nhiều luôn. Bệnh khí và tử khí trong bệnh viện khó ngửi lắm. Nhuyễn Nhuyễn tụt xuống khỏi ghế, bước đôi chân ngắn nhỏ đến trước mặt Giang Hải Phong. Bố ơi, con cũng muốn đi. Không được, đó không phải là nơi trẻ con nên đến. Bố ơi, khí trên người bố vốn đã không tốt rồi. Nếu còn đến nơi đầy tử khí như vậy nữa sẽ bị xung khắc đó ạ. Con muốn đi theo để bảo vệ bố ạ. Chúng ta xuất phát ngay thôi. Cùng lúc đó, tại khu phòng bệnh cao cấp tầng thượng bệnh viện tổng hợp quân khu Bắc, người đã đứng chật kín. Có những bác sĩ mặc áo blue trắng với vẻ mặt nghiêm nghị, có những sĩ quan mang quân hàm trên vai đang nhíu chặt mày, lại có vài người mắt đỏ hoe. Rõ ràng là nam nữ trung niên thuộc hàng người nhà. Chủ nhiệm Tần, xin thứ lỗi cho lão hủ vô năng. Mạch tượng của lão thủ trưởng như nước dỉ mái nhà, như cá lội dưới đáy nồi. Tinh khí thần của ngũ tạng lục phủ sắp tan biến hết rồi. Lão hủ đã vô phương cứu chữa rồi. Sao có thể như vậy? Dựa trên các số liệu, vùng tổn thương não của lão thủ trưởng không hề mở rộng. Các cơ quan trên cơ thể cũng không xuất hiện suy kiệt thực thể. Tại sao các dấu hiệu sinh tồn lại đột ngột sụt giảm thảm hại như vậy? Chuyện này không khoa học, điều này hoàn toàn không khớp với lão thủ trưởng. Ông ấy em là không trụ quá được 3 ngày đâu. Hãy để người nhà vào chuẩn bị hậu sự đi. Vợ của Trần lão, một bà cụ tóc bạc phơ, ngay lập tức bủn rủn chân tay. Cả hành lang trong nháy mắt bị bao trùm bởi tiếng khóc tuyệt vọng đầy kìm nén. Thế nhưng ngay lúc này, Nhuyễn Nhuyễn vốn đang im lặng, cô bé có thể nhìn thấy rõ ràng cơ thể của ông lão trên giường bệnh đang bị một luồng khí đen như mực, một luồng khí chất xám xịt không thể tan biến bao quanh. Bố ơi, thần khí của ông nội này vẫn chưa tan. Con có thể chữa khỏi cho ông ấy. Thủ trưởng quân khu Bát Tuần đang nguy kịch. Ngay khi các thần y đều bó tay chịu trói, thì giữa chừng lại xuất hiện một bé con 3 tuổi, nhắm thẳng vào thủ trưởng, châm một cây ngân châm vào huyệt bách hội. Ông nội thủ trưởng, con có thể cứu được. Mau rút cây kim này ra cho tôi ngay. Sau đó đuổi hai cha con gây rối trật tự y tế, tuyên truyền mê tín dị đoan này ra ngoài cho tôi. Mấy vị bác sĩ trẻ trong phòng bệnh tiến về phía giường, tiến lên phía trước. Tôi xem ai dám động vào con gái tôi. Thân hình cao lớn của Giang Hải Phong như một ngọn núi không thể lay chuyển, lập tức chắn giữa giường bệnh và mấy vị bác sĩ đó. Giang Hải Phong, anh dám cản trở công vụ sao? Anh đang lấy tính mạng của Trần lão ra làm trò đùa đấy. Là đang coi thường kỷ luật của tổ chức. Cảnh vệ, các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Kéo anh ta ra cho tôi. Hai người cảnh vệ nhìn nhau, chỉ đành đánh liều tiến lên. Giang bộ trưởng, đắc tội rồi, một người cảnh vệ nói, giơ tay định kéo cánh tay của Giang Hải Phong. Thế nhưng tay anh ta còn chưa chạm tới vạt áo của ông. Một luồng rất khí lạnh lẽo thấu xương như thực thể bỗng nhiên bùng phát từ trên người Giang Hải Phong. Cút. Chẳng lẽ các người đã có cách cứu chữa Trần lão rồi sao? Đã không có cách, tại sao không để con gái tôi thử một lần?
Nói đúng lắm. Nếu không phải nể mặt bố cháu thì dù các người có quỳ xuống cầu xin, cháu cũng chẳng buồn ra tay đâu. Một cuộc xung đột vũ lực giữa các quan chức cấp cao quân khu sắp sửa bùng nổ một cách đẫm máu ngay trước mắt bao nhiêu người. Trần Trấn Quốc cũng bị khí thế đáng sợ này của Giang Hải Phong trấn áp. Nhưng nỗi bi phận trong lòng ông ta nhanh chóng lấn áp tất cả. Tần Vệ Quốc nãy giờ vẫn đứng trong đám đông bỗng cử động. Ông đi đến giữa căn phòng. Tiểu thần tiên, cầu xin cháu hãy cứu Trần lão. Tôi nguyện dùng danh dự cả đời mình để bảo lãnh. Giáo sư Lưu chỉ vào Tần Vệ Quốc, tức giận đến run rẩy cả người. Ông đúng là điên rồi. Ông thật là tự mình đọa lạc, tự hủy hoại tiền đồ. Nhuyễn Nhuyễn không thèm quan tâm đến những ánh mắt phức tạp đó. Cô bé chỉ gật đầu, rồi bước đôi chân ngắn củn đến trước giường bệnh, bắt đầu việc chẩn đoán của mình. Phải mất đến 5 phút, Nhuyễn Nhuyễn mới từ từ thu tay lại. Cô ơi, cho cháu mượn giấy và bút một chút. Cô y tá nhỏ vội vàng lấy từ túi áo trước ngực cuốn sổ ghi chép và cây bút bi đưa qua. Phụ tử 30g, sinh xuyên ông 15g, sinh bán hạ, sinh nam tinh. Nhuyễn Nhuyễn mỉm cười, cứ thấy một vị thuốc đòi mạng, lòng dược sư Tôn lại trầm xuống một phân, sắc mặt lại càng trắng bệch thêm một phân. Đây đâu phải là đơn thuốc. Những thứ viết trên đây toàn là những vị thuốc có độc tính mãnh liệt nhất trong trung y. Các bác sĩ bình thường ngay cả chạm vào cũng không dám, toàn là thuốc hổ lang. Đây không phải đơn thuốc cứu người. Đây là độc dược giết người. Độc dược giết người. Lời giải thích này của dược sư Tôn giống như một quả bom nổ tung giữa đám đông. Mọi người đều hít một hơi khí lạnh. Ánh mắt nhìn về phía Nhuyễn Nhuyễn, ngay lập tức chuyển từ bán tín bán nghi lúc nãy thành sự kinh hãi và phẫn nộ tột độ. Đứa bé này không phải đến để cứu người, nó đến để đòi mạng. Giáo sư Lưu giật phát đơn thuốc từ tay Nhuyễn Nhuyễn, giơ lên thật cao, như thể đang nắm giữ một bằng chứng tội ác. Đây chính là thần phương mà vị gọi là thần y của các người kia ra sao? Tôi đã nói từ sớm rồi, đây không phải y thuật, mà là yêu thuật, là trò lừa đảo mưu tài hại mệnh. Giang Hải Phong, Tần Vệ Quốc, giờ đây nhân chứng vật chứng đã rành rành. Các người còn gì để nói không? Ông chỉ biết độc tính của nó, nhưng có biết đặc tính của nó không? Cái gì? Ông nội này, khí trong cơ thể của ông ấy đã bị tà khí âm hàn làm cho đông cứng lại rồi, giống như sông ngòi bị đóng băng vào mùa đông vậy. Mọi sinh cơ đều đã bị tắc nghẽn, thế nên mới rơi vào cảnh đèn cạn dầu. Vào lúc này, bắt buộc phải dùng phụ tử xuyên ông, những loại thuốc hổ lang như lửa nóng thế này, dùng khí thế lôi đình vạn quân để lập tức làm tan chảy và phá tan lớp băng giá đó. Đây gọi là lấy độc trị độc, phá đi rồi mới lập lại được. Nhưng đây là cách dùng thuốc thượng đẳng nhất, táo bạo nhất trong y thư. Nếu không phải đại tông sư y đạo có bản lĩnh thần sâu, có khả năng cải tử hoàn sinh, giúp xương trắng mọc thịt, thì mới dám dùng thuốc như vậy. Cháu chỉ là một bé gái 3 tuổi, sao có thể hiểu được những điều này? Nhuyễn Nhuyễn quay đầu, nhìn về phía người vẫn còn đang do dự và đang trong cơn giận dữ. Trần Trấn, chú cứ yên tâm, bát thuốc này uống vào, trong vòng nửa tiếng đồng hồ, hàn khí trong cơ thể ông nội sẽ bị xua tan, mọi chỉ số chắc chắn sẽ phục hồi toàn diện. Nếu không được, con xin tùy ý xử trí. Cục trưởng Giang, tôi tin mọi người, tính mạng của bố tôi giao cả cho lệnh thiên kim rồi. Để tôi sắp xếp người đi bốc thuốc. Không cần đâu, đơn thuốc con gái tôi kê, tôi sẽ tự mình đi bốc. Nói xong, Giang Hải Phong trực tiếp từ tay dược sư Tôn đang ngay người lấy đi tờ đơn thuốc đó, quay người sải bước đi nhanh ra ngoài, mang theo đơn thuốc đi thẳng tới nhà thuốc quân khu. Bốc thuốc chuẩn xác không sai một ly, mọi dược liệu đều phải dùng loại tốt nhất. Dược sư Tôn vừa bốc thuốc mà lòng như dị máu. Vị phụ tử này là hắc thận phiến thượng phẩm của Từ Xuyên. Vị xuyên ông này là hàng dã sinh vùng núi Tuyết Quan ngoại. Bất kỳ vị nào cũng đều quý giá vô ngần, là để dành duy trì mạng sống cho các vị thủ trưởng. Giờ đây lại bị kết hợp thành một bát thuốc độc. Thật là phí của trời, thật là phí của trời mà. Bốc thuốc xong, Giang Hải Phong tốn 49 phút, cuối cùng cũng bưng bát thuốc, từng bước một, vững vàng đi về phía căn phòng bệnh quyết định vận mệnh. Đưa thuốc cho con đi ạ. Nhuyễn Nhuyễn đem bát thuốc đút cho lão thủ trưởng uống. Sau đó bé vừa vắt chéo chân, vừa ngậm bình sữa nằm trên ghế sofa. Mà lúc này, cả phòng bệnh chìm vào sự tĩnh lặng tuyệt đối. 20 phút trôi qua, cô y tá nhỏ vẫn luôn nhìn chằm chằm vào màn hình, thốt lên một tiếng kinh ngạc không thể kiềm chế. Nhịp tim đang tăng lên, 65, 70, 75. Những con số màu xanh lam đại diện cho độ bão hòa oxy trong máu lại càng giống như được tiếp thêm sức mạnh, điên cuồng tăng vọt.
Máy giám sát không còn phát ra tiếng cảnh báo nữa, mà là âm thanh êm tai nhất thế giới, đại diện cho sự phục hồi của sự sống. Tiếng nhịp tim đập mạnh mẽ và đầy nội lực. Không thể nào, tất cả đều là giả. Các người mù hết rồi sao? Đây là sự cố hàng loạt của thiết bị, đúng thế. Chắc chắn là sự cố. Là do con tiểu yêu nữ này. Là nó đã dùng yêu thuật gì đó, làm nhiều sóng điện tử của thiết bị, cho nên mới xuất hiện lại độc tố giả tạo này. Giáo sư Lưu, ông bình tĩnh một chút đi. Bình tĩnh? Sao tôi có thể bình tĩnh được? Giáo sư Lưu chỉ thẳng tay vào người đang nằm trên sofa. Chính là Nhuyễn Nhuyễn, từ đầu đến cuối vẫn luôn bình thản. Trong ánh mắt ông ta tràn ngập vẻ sợ hãi và căm ghét. Các người không thấy sao? Nó chính là một yêu quái. Nó biết yêu pháp. Mau bắt lấy nó, thiêu chết nó đi. Nếu không tất cả chúng ta đều sẽ bị nó hại chết. Một vị chuyên gia cả đời tin vào khoa học, trước những thần tích mà khoa học không thể giải thích, cuối cùng lại chọn cách ngu muội nhất, mê tín nhất, để làm lời giải thích duy nhất và cuối cùng cho mình. Tín ngưỡng của ông ta vào khoảnh khắc này bằng một cách tàn nhẫn nhất, triệt để nhất, đã bị nghiền nát thành tro bụi. Giáo sư Lưu đang gào thét, sắc mặt đột ngột biến đổi, theo bản năng đưa tay ra, bị chặt lấy lồng ngực mình. Nơi đó dường như có một bàn tay vô hình đang điên cuồng bóp nghẹt, ép chặt. Mau lên, Lưu lão ngất rồi. Là nhồi máu cơ tim cấp tính. Nhuyễn Nhuyễn ngẩng khuôn mặt nhỏ lên, nhìn ông lão đang nằm dưới đất, mặt mày xanh mét, môi tím tái, đang bị một nhóm người vây quanh sơ cứu. Đôi lông mày nhỏ hơi nhíu lại một chút. Bố ơi, thần khí của ông lão này cũng sắp tan biến rồi. Ba ơi, Nhuyễn Nhuyễn mệt quá, con muốn đi ngủ. Nhuyễn Nhuyễn, con sao vậy? Có phải trong người không khỏe không? Khoảnh khắc này, trái tim của Giang Hải Phong giống như bị một bàn tay vô hình bóp nghẹt một cái đau đớn. Chỉ thấy khuôn mặt của Nhuyễn Nhuyễn vốn dĩ như tạc bằng phấn ngọc, hồng hào đáng yêu, lúc này lại mang theo một vẻ trắng bệnh bất thường. Đứa trẻ này chắc là đã mệt lả rồi. Dẫu sao thì mũi kim kinh thiên động địa vừa rồi, nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng chắc chắn đã tiêu hao toàn bộ tinh khí thần của con bé. Ngủ đi Nhuyễn Nhuyễn, bố bé con nhé. Thưa các vị, lần này thực sự là con gái tôi mệt rồi. Những việc còn lại cứ đợi con bé tỉnh dậy rồi hãy nói. Nói xong anh không dừng lại thêm. Bê lấy vị tiểu thần y đã mang lại kỳ tích cho cả quân khu, nhưng cũng đã vắt kiệt hết sức lực của mình. Bước những bước vững chãi, biến mất ở phía cuối hành lang. Sáng sớm ngày hôm sau, trời còn chưa sáng hẳn, ngoài cửa đã vang lên tiếng gõ. Khi Giang Hải Phong mở cửa ra, cả người anh sững sờ, chỉ thấy ngoài cửa đứng đầy các vị đại lão của quân khu. Tham mưu trưởng Vương, ông đây là Hải Phong à? Nghe nói anh đã tìm lại được con gái. Đúng là đại hỷ sự, thế nên tôi đặc biệt nhờ người từ quê gửi lên cho anh ít đặc sản để tầm bổ thân thể cho cháu nhỏ nhà anh. Nhưng đôi mắt không ngừng nhìn vào đống quà cáp, cố gắng tìm kiếm một bóng dáng nhỏ bé nào đó, đã sớm tiết lộ tâm tư thật sự trong lòng ông ta. Tầm bổ cái gì chứ? Lão già này rõ ràng là muốn để Nhuyễn Nhuyễn nhà mình xem giúp cái chứng đau chân kinh niên đã hành hạ ông ta mười mấy năm. Hải Phong, để tiểu thần y nhà anh xem cho tôi với. Cái chứng đau nửa đầu này của tôi, mỗi khi tái phát là muốn chết luôn. Chủ nhiệm Lý không biết kiếm đâu ra sâm núi Trường Bạch, chân 5 tuổi, cười tươi như Phật Di Lặc. Hải Phong, tôi cũng không có việc gì lớn, chỉ là dạo này ngủ không được ngon lắm, muốn nhờ tiểu thần y bốc thuốc điều dưỡng giúp. Tôi đến trước mà, các anh phải xếp hàng chứ. Lão Vương, ông là cái thá gì, tránh ra. Rõ ràng là tôi đến trước. Giang Hải Phong khoanh tay đứng như một vị thần giữ cửa, trận cứng ngay trước cửa nhà, sắc mặt đen như nhọ nồi. Các vị thủ trưởng, thật sự không được đâu. Con gái tôi hôm qua đã hao tổn quá nhiều tâm lực, hiện giờ vẫn còn đang ngủ. Con bé cần được nghỉ ngơi. Ôi trời, Hải Phong à, anh làm thế này là không đúng rồi. Chúng tôi không vào trong đâu, chỉ đứng ở cửa nhìn một cái thôi, sẽ không làm ồn đến đứa trẻ. Đúng vậy, chúng tôi chỉ muốn hưởng chút tiên khí của tiểu thần y thôi. Giang Diêm Vương à, anh không thể tuyệt tình như thế được chứ. Cái lưng già này của tôi sắp gãy rồi, anh cứ để cháu gái xem giúp tôi một chút thôi là được. Một nhóm đại lão tướng quân, những người chỉ cần ra cả quân khu đều phải dung chuyển 3 lần, lúc này đều gạt bỏ địa vị, nở nụ cười lấy lòng vây quanh cửa nhà Giang Hải Phong này nghỉ hết lời. Ngay sau đó, một bóng dáng nhỏ bé mặc bộ đồ ngủ hình cấu, dụi đôi mắt ngái ngủ, buộc 2 cái bím tóc, nhỏ xíu vành lên, ngáp dài một cái rồi từ trong phòng ngủ bước ra. Bố ơi, mọi người đang làm gì thế à? Nhuyễn Nhuyễn tỉnh rồi à? Con ngủ có ngon không? Ông nội Vương mang cho con gà mái già đây, để hầm canh cho con uống nhé, được không? Đi, con gà của ông toàn lông là lông, làm đứa nhỏ sợ thì sao? Nhìn bác Trương này, bác Trương mang cho con tình chất mạch nha ngọt lịm đây này. Vẫn là ông nội Lý thương con nhất. Ông có kẹo sữa thỏ trắng đây,
Thưa các thủ trưởng, con gái tôi vừa mới ngủ dậy, cần được yên tĩnh. Ý tốt của mọi người tôi xin ghi nhận. Nhưng hiện giờ con bé không muốn tiếp khách. Nếu mọi người thật sự muốn tốt cho con bé, thì xin hãy về cho. Cái tên Giang Hải Phong này giờ đúng là cuồng con gái hoàn toàn rồi. Có một bảo bối quý giá như thế, đổi lại là tôi cũng sẽ bảo vệ như vậy. Thôi được rồi, giải tán cả đi. Đừng để tiểu thần y thực sự nổi giận. Nếu không sau này đừng ai mong được khám bệnh nữa. Trong phòng, Nhuyễn à, đều tại bố không tốt. Để bọn họ kéo đến đây. Làm phiền con ngủ rồi. Nhuyễn áp khuôn mặt nhỏ nhắn của mình. Cô bé cọ cọ cái mặt nhỏ vào bộ quân phục cứng cáp của cha mình. Sư phụ nói, lò luyện thuốc là nơi có linh khí tốt nhất thế gian. Nhưng Nhuyễn thấy vòng tay của ba còn tốt hơn cả lò luyện thuốc nữa. Lò luyện thuốc chính là ở trong cơ thể ba. Có một luồng khí rất mạnh mẽ, lấp lánh ánh vàng, vô cùng ấm áp. Nhuyễn khoa đôi tay nhỏ, cố gắng diễn tả cảm giác huyền diệu đó. Vòng tay của ba chính là lò luyện thuốc tốt nhất của Nhuyễn. Chỉ cần ở bên trong đó, Nhuyễn sẽ không thấy mệt, cũng không bị ốm đâu. Hóa ra được con gái cần đến như vậy. Lại là cảm giác này. Với cái lý do hoàn hảo là lò luyện thuốc di động này, Giang Hải Phong cuối cùng cũng có thể yên tâm từ chối tất cả những sự làm phiền không cần thiết. Thậm chí ông còn dán một tờ giấy trước cửa, trên đó viết 8 chữ rồng bay phượng múa. Con gái tĩnh dưỡng, miễn tiếp khách. Một hồi gõ cửa dồn dập và mạnh mẽ đã phá vỡ sự ấm áp trong căn phòng. Chẳng phải đã nói là miễn tiếp khách rồi sao? Ai mà thiếu tinh tế thế nhỉ? Thưa cục trưởng, tư lệnh Chu lệnh cho tôi đưa tận tay văn kiện này cho ngài. Tư lệnh còn có chỉ thị gì nữa không? Tư lệnh nói, sau khi ngài xem xong văn kiện hãy cho ông ấy một câu trả lời. Ông ấy bảo chuyện này vô cùng hệ trọng, nhưng quyền quyết định cuối cùng là ở ngài. Sau khi tiến tiểu lý đi, Giang Hải Phong đã dùng tốc độ nhanh nhất xé mở các lớp niêm phong bảo mật. Một tập tài liệu mang theo mùi mực in đặc biệt hiện ra trước mắt ông. Đơn vị phát hành, hậu cần y tế tối cao quân ủy trung ương. Một tuần trước, một đội tinh nhuệ đặc nhiệm của quân ta, có mật danh là Lưỡi Kiếm, trong lúc thực hiện một nhiệm vụ ẩn mình bí mật cao độ tại biên giới Tây Nam, đã vô tình đi lạc vào một khu rừng nguyên sinh chưa từng được đánh dấu trên bản đồ. Trong khu rừng đó, các thành viên trong đội trong lúc không hề hay biết đã tiếp xúc với một loại mầm bệnh chưa xác định. 24 giờ sau, tất cả các thành viên bắt đầu có triệu chứng sốt cao không dứt, triệu chứng thần trí không tỉnh táo. Và điều đáng sợ nhất là trên người họ đều xuất hiện một loại mặt quỷ, hình dạng phát ban đáng sợ màu xanh đen. Chỉ trong vòng 72 giờ ngắn ngủi, đội ngũ gồm 12 thành viên tinh nhuệ thuộc đội Lưỡi Kiếm này đã có 3 chiến sĩ do suy đa tạng, cấp cứu không thành công đã anh dũng hy sinh. Hải Phong, hy vọng anh có thể đưa tiểu thần y đến hiện trường. Tôi đã từng để lạc mất con bé một lần rồi, tuyệt đối không thể để Nhuyễn chịu thêm bất kỳ tổn thương nào nữa. Mặc kệ cái quân lệnh đó đi, mặc kệ cái trách nhiệm đó đi, trời có sập xuống tôi cũng phải bảo vệ con gái mình trước. Ngay khi Giang Hải Phong chuẩn bị đưa Nhuyễn chạy trốn, ánh mắt của Nhuyễn đã dừng lại ở phần phụ lục của tài liệu, tấm ảnh in hình mặt quỷ trên người bệnh nhân. Trên tấm ảnh màu về chứng phát ban đó, bố ơi, các chú trong ảnh có phải đang bị sốt cao không ạ? Còn không có cả sức lực nữa. Trong báo cáo nói đúng là như vậy. Có phải ban đêm các chú ấy đau hơn ban ngày không? Con cảm thấy có thứ gì đó đang bò trong người nữa. Nhuyễn, con nhìn ra điều gì sao? Cái này không phải virus đâu ạ, mà là bị trúng cổ. Nhuyễn, con nói gì cơ? Thứ trong truyền thuyết này thực sự tồn tại sao? Chính là cổ đó ạ. Là rất nhiều những con sâu nhỏ rất xấu xa đã chui vào trong cơ thể của các chú ấy. Thế nên các chú ấy mới bị bệnh. Chúng còn vẽ tranh lên người các chú ấy nữa. Vì vậy mới có cái mặt quỷ xấu xí này. Vậy cái này có chữa được không? Sư phụ đã từng dạy con rồi. Chỉ cần tìm thấy mẹ của chúng, tức là cổ mẫu, rồi dùng loại thuốc chuyên dụng là có thể đuổi hết những con sâu xấu xa này ra ngoài rồi. Hèn chi những chuyên gia hàng đầu thế giới dùng những thiết bị tiên tiến nhất đều không kiểm tra ra bất kỳ mầm bệnh nào. Đây không phải là một cuộc chiến y học, mà đây là một cuộc đọ sức về huyền học. Và Nhuyễn chính là người duy nhất có khả năng giải quyết cuộc khủng hoảng này. Thiên chức của người lính một lần nữa lại chiếm ưu thế. Nhưng việc để Nhuyễn đi mạo hiểm vẫn giống như một cái gai cắm sâu vào trái tim anh. Ngay khi anh còn đang đấu tranh tư tưởng kịch liệt, Nhuyễn dường như đã nhìn thấu tâm tư của anh. Bố ơi, có phải bố sợ nơi chúng ta sắp đi rất nguy hiểm không? Nhuyễn không sợ đâu. Sư phụ đã nói rồi, Nhuyễn là thầy thuốc, phải cứu người giúp đời.
Hơn nữa Nhuyễn Nhuyễn còn phải bảo vệ bố nữa. Con bé là truyền nhân của thần y cổ lực, từ khi sinh ra đã gánh vác sứ mệnh cứu người cao cả. Chúng ta cùng đi nhé. Giang Hải Phong cầm ống nghe lên, nhấn vào phím số 1 quen thuộc nhất. Điện thoại chỉ vừa reo một tiếng đã có người bắt máy. Đầu dây bên kia truyền đến giọng của Chu Chính Quốc, giọng nói trầm ổn như núi của ngài tư lệnh. Hải Phong, cân nhắc xong chưa? Giang Hải Phong, để hoàn thành nhiệm vụ cậu cần hỗ trợ gì? Cần người cho người, cần vật tư cho vật tư. Chỉ cần trong khả năng của Chu Chính Quốc tôi. Tuyệt đối không do dự. Tôi cần 3 thứ. Thứ nhất, tôi phải trực tiếp dẫn đội, với tư cách là chỉ huy cao nhất, đi đến căn cứ biên giới Tây Nam. Tôi sẽ chịu trách nhiệm toàn bộ về sự an toàn của con gái mình, không ai được phép can thiệp. Thứ hai, tôi cần viện quân y tổng hợp, ngay lập tức thành lập một đội y tế cấp cao do chủ nhiệm Tần Vệ Quốc dẫn dắt, bao gồm cả nội khoa, ngoại khoa và chuyên gia dịch tễ học. Thứ ba, tôi cần quyền hạn hành động cao nhất. Kể từ khoảnh khắc chúng tôi bước lên máy bay, mọi nguồn lực của căn cứ Tây Nam, bao gồm tình báo, vũ trang và hậu cần đều phải vô điều kiện chấp nhận sự điều động của tôi. Hải Phong, tôi hứa với cậu một điều nữa. Tôi sẽ điều cho cậu những người giỏi nhất. Máy bay, tôi sẽ cho cậu loại nhanh nhất. Quyền hạn, tôi sẽ cấp cho cậu mức cao nhất. Tôi chỉ có một yêu cầu duy nhất, là hãy đưa những người chiến sĩ của chúng ta trở về bình an, không thiếu một người nào. Rõ, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. 1 tiếng sau, sân bay quân sự quân khu Bắc. Một chiếc máy bay vận tải cỡ lớn in hình chữ thập đỏ tươi trên thân đã sẵn sàng xuất phát trên bãi đỗ. Dưới cầu thang máy bay, một đội y tế đặc biệt gồm 10 nhân viên y tế hàng đầu đã tập kết xong. Chủ nhiệm Tần, chuyện này rốt cuộc là sao? Để chúng tôi làm trợ lý cho một đứa bé 3 tuổi. Đây không phải là trò đùa sao? Đây rõ ràng là một đứa bé còn chưa dứt sữa mà. Các ông sai rồi. Kể từ lúc này, tôi nắm quyền xử lý y tế cao nhất trong hành động lần này. Yêu cầu tất cả các ông, bao gồm cả nhóm chuyên gia kinh thành, đều phải phối hợp vô điều kiện với công việc của tôi. Lời của Nhuyễn Nhuyễn giống như một quả bom nước sâu, phát nổ hoàn toàn trong lòng mấy người nhóm chuyên gia kinh thành. Quyền xử lý y tế cao nhất, phối hợp vô điều kiện, đủ cái gì tầm cỡ quốc tế vậy? Để những người hàng đầu của quốc gia chúng ta trong lĩnh vực virus học, những chuyên gia uy tín đã cống hiến cả đời, đi phối hợp với công việc của một đứa bé 3 tuổi. Đây đúng là một sự sỉ nhục đối với sự nghiêm túc, chuyên môn và thâm niên của chúng tôi. Cục trưởng Giang, tôi là Ngô Trấn Vũ, đến từ Viện Nghiên cứu Virus Kinh Thành. Xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, quân tình khẩn cấp. Tính mạng của các chiến sĩ đang ngàn cân treo sợi tóc. Tôi không hiểu cấp cao quân khu tại sao lại đưa ra quyết định trẻ con như vậy. Giang Hải Phong dùng ánh mắt như nhìn kẻ ngốc, lạnh lùng liếc nhìn Ngô Trấn Vũ. Thứ nhất, con gái tôi không phải là trung y. Thứ hai, ông nói chúng tôi không hiểu, cũng không cần hiểu. Thứ ba, đến nơi rồi hãy để thực tế lên tiếng. Nhưng khi ông ta đối diện với đôi mắt lạnh lùng, không một chút cảm xúc của Giang Hải Phong, mọi lời định nói đều nghẹn ở nơi cổ họng. Vậy thì chúng ta hãy để thực tế lên tiếng. Tôi vẫn không tin một đứa bé vắt mũi chưa sạch thì có thể có bản lĩnh gì. Lúc này, khuôn mặt của Lôi Minh lộ rõ vẻ lo lắng và mệt mỏi. Vừa nhìn thấy người bước xuống từ máy bay là Diêm Vương Giang Hải Phong lừng danh của quân khu phương Bắc. Trong ánh mắt anh ta lóe lên một tia kính trọng và hy vọng. Cục trưởng Giang, tôi là Lôi Minh. Chào mừng các vị chuyên gia đã đến chi viện. Tình hình căn cứ đang rất khẩn cấp. Mời đi theo tôi. Mau đưa chúng tôi đến phòng bệnh cách ly ngay lập tức. Khu vực y tế dưới lòng đất của căn cứ Tô Ong. Không khí ngột ngạt như thể trong mỗi phòng bệnh đều có một người đang nằm đó. Một chiến sĩ đang giành giật sự sống giữa ranh giới sinh tử. Trên người họ đầy những hình mặt quỷ đáng sợ, làn da toát ra thứ ánh sáng màu xanh đen đầy điểm gở. Dựa theo báo cáo xét nghiệm máu mới nhất, các tế bào bạch huyết trong cơ thể bệnh nhân đang chất dần với tốc độ không bình thường. Điều này phù hợp với đặc điểm điển hình của một cuộc tấn công do virus. Nhưng chúng tôi đã lấy mẫu máu của họ để tiến hành xét nghiệm gen với độ chính xác cao nhất, vẫn không phát hiện ra bất kỳ loại virus nào. Dù là đã biết hay chưa biết, nếu thực sự là như vậy, thì đây sẽ là cơn ác mộng kinh khủng nhất trong lịch sử y học nhân loại. Các vị chuyên gia ai nấy đều cau mày lo lắng. Tuy nhiên, vị chuyên gia nhỏ bị mọi người cố tình phớt lờ. Nhuyễn Nhuyễn lại đang bám vào cửa kính tò mò nhìn vào phòng bệnh. Trong người các chủ chiến sĩ có sâu nhỏ đang bò, cơ thể họ không ngừng bị rò rỉ sinh khí ra ngoài. Bố ơi, những con sâu xấu xa trong người các chú ấy đều đang ở trong máu của họ. Thế nên mấy cái máy sáng lấp lánh kia mới không tìm thấy chúng. Thật là chuyện hoang đường. Tuy nhiên, những lời tiếp theo của Nhuyễn Nhuyễn lại khiến sắc mặt của tất cả những người có mặt lập tức thay đổi. Cô bé giơ ngón tay nhỏ nhắn ra. Chú kia kìa, sinh khí trong cơ thể là ít nhất
Chú ấy nguy hiểm nhất ạ. Còn chú đằng kia, sinh khí vẫn còn nhiều hơn một chút. Chú ấy vẫn có thể chống đỡ thêm được. Nhuyễn Nhuyễn dùng một giọng điệu cực kỳ thản nhiên đã liệt kê tình trạng của 5 bệnh nhân theo thứ tự từ nặng đến nhẹ, một cách vô cùng chính xác. So với thiết bị hàng chục triệu của chúng tôi, đã phân tích tổng hợp thứ tự mức độ bệnh tình nghiêm trọng sau 3 ngày 3 đêm. Lại giống hệt như đúc. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Ông ta đột ngột đẩy trợ lý bên cạnh ra, lao đến trước màn hình điện tử khổng lồ kia. Màn hình hiện rõ danh sách, bảng xếp hạng chỉ số mức độ nghiêm trọng. Hạng nhất, giường bệnh số 3, chỉ số 18, cảnh báo đỏ. Hạng nhì, giường bệnh số 5, chỉ số 35, cảnh báo cam. Hạng 3, giường bệnh số 2. Đoán đúng một lần là trùng hợp, đoán đúng 2 lần là may mắn, nhưng liên tiếp 5 lần đưa ra kết quả mà phải huy động thiết bị hàng chục triệu cùng các thuật toán phức tạp mới tính toán được. Trên đời này không có sự trùng hợp như vậy. Chẳng lẽ trên thế giới này thực sự tồn tại một loại sức mạnh có thể vượt qua tất cả các thiết bị hiện đại để chạm trực tiếp vào bản chất của sự sống sao? Thưa giáo sư, trong người các chú này thực sự có rất nhiều sâu bọ xấu xa. Tôi thừa nhận khả năng quan sát của cháu hơn người thường, có thể nắm bắt các biểu hiện bên ngoài để phán đoán mức độ nguy kịch của bệnh nhân. Nhưng thuyết về cổ trùng thì thứ cho tôi tuyệt đối không thể chấp nhận. Khoa học coi trọng bằng chứng, mắt thấy mới là thật. Con sâu cháu nói ở đâu? Mời cháu chỉ nó ra xem. Ánh mắt của mọi người một lần nữa tập trung vào người Nhuyễn Nhuyễn. Muốn xem sâu bọ xấu xa sao? Chuyện này chẳng phải quá đơn giản rồi sao? Chỉ cần cho các chú uống một bát nước gạo nếp, chúng sẽ tự mình bỏ ra cho mọi người xem thôi. Nước gạo nếp? Cháu tưởng đang đóng phim cương thi à? Cháu không phải là kẻ ngốc đến tấu hài đấy chứ? Ông mới là kẻ ngốc ấy. Cả nhà ông đều là kẻ ngốc. Lúc này sắc mặt Ngô Trần Vũ đã đen như than. Vớ vẩn, đây là đang đem tôn nghiêm của khoa học chà đạp lên mặt đất. Tôi tuyệt đối không đồng ý dùng phương thức không có căn cứ khoa học, gần như là tà thuật này, để đối đãi với những chiến sĩ đang trong cơn nguy kịch của chúng ta. Tôi phản đối, tôi cũng phản đối. Điều này hoàn toàn là suy nghĩ chủ quan. Đủ rồi, khoa học đã không còn cứu được họ nữa rồi. Cứ ngoan cố như vậy thì 50 anh em còn lại cũng chỉ có con đường chết mà thôi. Đằng nào thì cũng là chết. Sao không thử cược một ván? Tôi chỉ hỏi ông một câu duy nhất thôi. Khoa học của các ông bây giờ có cứu được lính của tôi không? Chuyện này chúng tôi cũng lực bất tòng tâm rồi. Lôi Minh nhìn Nhuyễn Nhuyễn, dùng một tông giọng gần như bi tráng, run rẩy nói: Bộ trưởng Giang, tiểu thần y, tôi chẳng quan tâm khoa học gì cả, hay võ thuật gì hết. Tôi chỉ cần lính của mình có thể sống sót. Các người muốn làm thế nào thì cứ làm thế đó. Nếu có bất kỳ vấn đề gì, một mình Lôi Minh tôi xin gánh vác. Nói xong, ông đột ngột quay đầu ra lệnh cho lính cần vụ phía sau, truyền lệnh đến bếp ăn, lập tức dùng loại gạo nếp tốt nhất, nấu cho tôi một bát nước gạo nếp mang tới đây. Phải thật nhanh. Quả nhiên, một bát nước gạo nếp nóng hổi tỏa hương thơm rượu đã được mang vào. Dùng cho chiến sĩ nào? Cho số 5 trước. Dùng nước gạo nếp cho chiến sĩ số 5. Y tá truyền nước gạo nếp vào người chiến sĩ. Nhưng 5 phút trôi qua, chiến sĩ đang hôn mê vẫn không có phản ứng gì. Tôi đã nói rồi mà, chỉ là giả thân giả quỷ, cố tình làm ra vẻ huyền bí. Một đứa con nít danh còn ở đó nói nhảm. Đúng là quân lừa đảo. Ông mới là đồ lừa đảo. Cả nhà ông đều là quân lừa đảo. Cử động rồi, cử động rồi. Thật sự cử động rồi. Chỉ thấy trên cánh tay màu đồng của chiến sĩ số 5, dưới làn da vốn dĩ đang phẳng lặng, đột nhiên không hề báo trước nổi lên một thứ vô cùng nhỏ bé, như một đốm đen nhỏ chỉ bằng đầu kim. Chuyện này cũng thật quá đi mất. Nền khoa học mà bản thân tự hào suốt cả đời, vào khoảnh khắc này lại trở nên thật nhợt nhạt, thật nực cười làm sao. Đúng là tiểu thần y cổ lực. Một khi đã tìm ra nguyên nhân gây bệnh, vậy cháu nhất định có cách cứu binh lính của tôi. Một khi cháu đã nhìn ra vấn đề nằm ở đâu, đương nhiên là có cách cứu chữa. Chỉ thấy Nhuyễn Nhuyễn đi đến trước bàn cầm bút lên. Lúc này mọi người đều nín thở. Thông qua hơi thở truyền ra từ lỗ thông hơi của phòng cách ly, có thể phân biệt được loại cổ trong cơ thể 5 chiến sĩ, chủng loại sâu và thuộc tính. Chỉ cần bốc thuốc đúng bệnh là có thể. Thuốc đến bệnh đi, toàn yết 5 tiền, ngô công 3 con, thiềm thử 2 đoạn, bích hổ 1 đôi, ban miêu 7 con, nuôi trên 3 năm, xem màu đỏ tươi chưa từng gáy, phối với gà trống, lấy 3 giọt máu tươi trên mào. Nếu muốn nhanh chóng tiêu trừ, chủ nhiệm Lý tức khắc khử xuống mặt đất.
Đây đâu phải là đơn thuốc. Đây là 5 loại độc vật đáng sợ nhất trong truyền thuyết dân gian. Y thuật gì chứ? Tôi thấy đây là thuật dùng cổ thì có. Không được, Tư lệnh Chu, ông không thể để con bé tiếp tục làm loạn được nữa. Đây rõ ràng là mưu sát. Tôi thừa nhận mình không thể giải thích được những gì vừa xảy ra. Nhưng khoa học của chúng ta cũng có giới hạn cuối cùng. Sao có thể dùng vật cực độc cho bệnh nhân uống chứ? Bất kỳ loại độc nào trong số đó đều đủ để trong vòng vài phút khiến cho một người đã suy kiệt nội tạng phải chết ngay tại chỗ. Dùng một loại độc chưa biết để giải một loại độc chưa biết khác. Việc này có khác gì đánh bạc đâu. Vừa dứt lời, bầu không khí trong phòng chỉ huy lại trở nên nặng nề. Tôi vừa mới hạ quyết tâm tin tưởng Nguyễn Nhuyễn vô điều kiện. Nhưng đơn thuốc ngũ độc này thật sự, ông lão A, ông sợ rồi sao? Thứ ông sợ không phải là trong thuốc có độc, mà là sức mạnh mà ông không thể hiểu được. Vì không hiểu nên mới sợ hãi, vì sợ hãi nên mới bài xích. Ông không phải đang cứu người, ông chỉ đang bảo vệ cái bộ lý thuyết của mình thôi, thông qua những đạo lý đã lỗi thời. Ông nói cái gì vậy? Nhuyễn Nhuyễn đi đến trước mặt Lôi Minh. Chú Lôi, con nói đạo lý của ông ấy không cứu được họ đâu. Thuốc của con thì có thể, bây giờ quyền lựa chọn giao cả cho chú. Ngay lúc Lôi Minh còn đang do dự không quyết, Thượng tá Lôi, ông còn do dự cái gì nữa? Không thể đánh cược được đâu, chỉ cần cho chúng tôi thêm chút thời gian nữa, chúng tôi nhất định sẽ tìm ra cách mà. Dù có phải liên hệ với các phòng thí nghiệm nước ngoài, dù có phải đi cầu xin họ, vẫn luôn có hy vọng mà. Nhưng binh sĩ của tôi không còn thời gian nữa rồi. Nguyên tắc khoa học quái quỷ gì chứ? Khi binh sĩ của tôi từng người một chết ngay trước mặt tôi, thì khoa học đang ở đâu? Từ lúc các ông đến đây đến giờ, ngoài việc mỗi ngày báo cáo tình hình đã tệ đi bao nhiêu, thì đã cho tôi được chút hy vọng nào chưa? Cả phòng chỉ huy bỗng chốc chấn động. Trời đất ơi, vị chỉ huy cao nhất của đại đội đặc chủng lại quỳ xuống trước mặt một đứa trẻ 3 tuổi. Tiểu thần Y, Lôi Minh, tôi không hiểu y thuật, cũng không tin quỷ thần, nhưng tôi tin cháu, 5 người anh em trong phòng cách ly sau lưng tôi, và mạng sống của tất cả những người còn lại trong đại đội lưỡi kiếm. Từ bây giờ, tất cả đều giao phó cho cháu. Xin cháu hãy cứu lấy họ. Lời này vừa nói ra, Ngô Trần Vũ và các chuyên gia phía sau đều cúi đầu, không dám lên tiếng. Chú Lôi, chú đứng lên đi. Chú cứ quỳ mãi là làm chậm trễ con cứu người đấy. Tiểu thần Y, xin hãy ra lệnh. Nhuyễn Nhuyễn đi đến trước mặt chủ nhiệm khoa dược. Ông là người quản lý thuốc đúng không ạ? Đúng vậy, thưa tiểu thần Y. Tôi tên là Mã Kiến Quốc. Ông Mã, ông hãy theo đơn này mà tìm thuốc về đây. Phải rồi chú Lôi, con muốn thuốc phải còn sống. Hơn nữa phải là con chạy nhanh nhất, gáy to nhất, và trông ngoài phong nhất trong đám gà trống. Máu của nó mới có dương khí, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Nửa giờ sau, Lôi Minh mang theo con gà xuất hiện tại phòng chỉ huy. Còn chủ nhiệm Mã cũng đã đến nơi. Tiểu thần Y, dược liệu và thuốc dẫn đều đã chuẩn bị đủ rồi. Mời cô chỉ thị. Chú Tân, chú hãy là người bỏ thuốc. Tại sao lại là tôi? Bởi vì trong số tất cả mọi người ở đây, tâm của chú là ngay thẳng nhất. Trên người chú có một luồng chính khí có thể áp chế được độc tính. Tôi thật là cảm ơn cô đã coi trọng tôi nhé. Đầu tiên là bỏ rết, sau đó bỏ bọ cạp, để chúng đấu với nhau một trận trong nồi. Sắp đến khi cô đặc lại, rồi bỏ thêm xác ve sầu, dùng tính chất của nó để giải độc bọ cạp. Tiếp theo là thạch sùng, cuối cùng là mãng xa. Bước cuối cùng, Nhuyễn Nhuyễn lấy kim ra đâm vào con gà. Sau khi 3 giọt máu chảy vào nồi thì được rồi. Mang xuống dùng lửa lớn sắc là được. Rất nhanh, một nồi nước thuốc trong vắt tỏa ra hương, thơm dược liệu màu vàng kim được mang vào. Trời ơi, mùi hương này chỉ cần ngửi một hơi là đã thấy tinh thần sảng khoái. Chuyện này không khoa học chút nào, đây là thuật luyện kim mà. Trời à, đây là nguyên lý gì vậy? Khi Mơ lâu băn và tiểu cầu trong máu gà, sao có thể gây ra phản ứng kịch liệt như vậy? Và sự thay đổi màu sắc thế kia, đây không phải là phản ứng hóa học. Mau lấy ống nghiệm lại đây. Phải lấy mẫu để phân tích khối phổ. Chỉ riêng mẫu thử này thôi cũng đủ để tôi đăng 10 bài lên mạng xã hội rồi. Tiểu thần Y, tiếp theo phải làm gì? Nhuyễn Nhuyễn chỉ vào 5 chiếc bát sứ trắng. Chú Tần, chú hãy tự tay chia nước thuốc ra. Mỗi bát đầy 7 phần. Được rồi, cho ai uống trước đây? Vẫn là số 5. Nền tảng của anh ta là tốt nhất.
Dược lực phát huy mạnh mẽ, anh ta có thể chịu đựng được. Y tá đi vào phòng cách ly, đem thuốc tiêm vào. Lúc này ánh mắt của mọi người đều đổ dồn về phòng cách ly. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Không ổn rồi, các người nhìn sóng não và chỉ số tim mạch trên màn hình kìa. Các chỉ số sinh tồn của bệnh nhân đang liên tục giảm xuống. Đây không phải là dấu hiệu chuyển biến tốt, mà là điển hình của việc hệ thần kinh trung ương đang biểu hiện bị ức chế bởi độc tố mạnh. Anh ấy đang rơi vào một trạng thái chất lâm sàng sâu hơn. Có gì mà vội, Tiểu Lực đang đánh nhau với mấy con sâu xấu xa mà. Cơ thể bắt đầu co giật, da nổi lên những đốm đen nhỏ. Xong rồi, máy theo dõi sự sống phát cảnh báo rồi. Mau chuẩn bị máy khử rung tim. Adrenaline, mau dừng tay, hãy tin tưởng con gái tôi, đừng vội. Sắp ra rồi. Ngay khoảnh khắc lời nói vừa dứt, chiến sĩ số 5 bật dậy khỏi giường. Các anh nhìn máy theo dõi kia. Trời ơi, tất cả các chỉ số cốt lõi đều đang tăng vọt. Sống rồi, thật sự sống lại rồi. Khi tất cả mọi người còn đang chìm trong kinh ngạc, chiến sĩ số 5 từ từ mở mắt ra. Đội trưởng, đừng thấy bé con này mới 3 tuổi. Bé chính là thần y đấy, đơn thuốc tùy ý viết ra lại cứu sống được chiến sĩ đang nguy kịch. Tỉnh rồi, số 5 tỉnh rồi. Trời ơi, thật sự tỉnh lại rồi. Thần tích, đây mới đúng là thần tích thực sự. Số 5, khá lắm. Cậu đúng là làm tốt lắm. Tiểu thần y, tôi xin lỗi cháu vì sự thiếu hiểu biết và ngu muội trước đây của mình. Xin lỗi nhé, Nhuyễn Nhuyễn không nhận lời xin lỗi mà chỉ vào con sâu đen trên mặt đất. Bố ơi, đó là chiến lợi phẩm của Nhuyễn Nhuyễn. Sư, phụ đã nói rồi, đánh đuổi được kẻ xấu thì phải thu giữ chiến lợi phẩm. Nhuyễn Nhuyễn à, cái thứ này bẩn quá. Chúng ta đừng lấy nữa có được không? Lát nữa bố sẽ mua đồ chơi mới cho con. Không phải đồ chơi đâu, đây là thuốc đó. Nhuyễn Nhuyễn, đây là cổ trùng cực độc đó. Chính vì nó có độc nên mới là thuốc chứ ạ. Cái này gọi là lấy độc trị độc. Sau này nếu con gặp người bị trúng mấy con sâu xấu xa khác, dùng nó làm chất dẫn thuốc là có thể dọa mấy con sâu xấu xa đó chạy mất rồi. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn muốn nó. Không được, tuyệt đối không được. Thứ này tà môn lắm. Tuyệt đối không thể để nó bên cạnh con. Sư phụ đã nói rồi, thứ này rất hiếm có. Mấy chục năm mới gặp được một lần. Sự nũng nịu của Nhuyễn Nhuyễn đối với Giang Hải Phong mà nói chẳng khác nào một đòn chí mạng. Lập trường vừa rồi còn kiên định như bàn thạch, trong nháy mắt đã tan thành mây khói. Đều nghe theo con, đều nghe theo con hết. Sau đó quay đầu nhìn Tần Vệ Quốc. Vệ Quốc, cứ làm theo lời con gái tôi nói đi. Tôi sao? Nhưng mà thứ này đáng sợ lắm. Bảo ông đi thì ông đi đi. Sao mà lắm lời thế? Tần Vệ Quốc muốn khóc mà không ra nước mắt, đành phải đánh liêu. Đi đến trước vũng chất lỏng màu đen đang ngọ nguậy đó, cảm thấy mình sắp sửa chót chảy đến nơi rồi. Ông nội Tần, ông đừng sợ. Ông đem hùng hoàng và chu sa pha vào nước, rồi tạt lên trên đó là được ạ. Tần Vệ Quốc tạt nước thuốc lên con cổ. Trong nháy mắt, con cổ đáng sợ đã hoàn toàn mất đi hoạt tính. Con cổ nhanh chóng đông cứng lại. Đúng rồi chú Lôi, chỗ thuốc còn lại có thể cho các chú khác uống rồi ạ. Người đâu, đem số thuốc còn lại, lập tức cho 4 vị đồng chí còn lại uống. Bố ơi, con buồn ngủ quá. Lập tức chuẩn bị cho tôi một căn phòng yên tĩnh nhất, an toàn nhất và tiêu chuẩn cao nhất trong căn cứ. Trước khi con gái tôi tỉnh dậy, tôi không muốn có bất kỳ con ruồi nào làm phiền đến con bé. Rõ, thưa Bộ trưởng Giang, đây là nơi an toàn nhất căn cứ. Mọi vật tư trong phòng đều được cung cấp độc lập. Nước uống cũng là nước khoáng đặc quyền dự phòng của chúng tôi, tuyệt đối an toàn. Tiểu thần y mệt lả rồi, ông và con bé cứ ở đây nghỉ ngơi cho tốt. Chuyện bên ngoài cứ giao cho chúng tôi. Cùng lúc đó, sau khi thuốc được đưa vào, mọi người lại một lần nữa nín thở. Tuy nhiên, lần này tình hình lại hoàn toàn ngoài dự kiến. Có chuyện gì vậy? Tại sao lại không có phản ứng? Chẳng lẽ dược hiệu không có tác dụng với họ? Hay là loại cổ trùng trong cơ thể họ không giống nhau? Thuốc này không đúng bệnh sao? Mọi người đừng bàn tán nữa. Đợi tiểu thần y tỉnh lại tôi sẽ đi hỏi. Nhuyễn Nhuyễn mở mắt ra. Bố ơi, con tỉnh rồi. Đi thôi bố, để con đưa bố đi xem mấy chú kia thế nào rồi. Giang Hải Phong vừa đẩy cửa phòng nghỉ ra thì thấy Lôi Minh đang đứng ở cửa. Mẹ mơ, chú Lôi, sao chú lại tới đây? 4 người anh em đó sau khi uống thuốc hôm qua không hề có động tĩnh gì cả. Anh đừng vội, chúng tôi cũng đang định đi xem họ đây. Vậy chúng ta mau đi thôi. Mấy người đi đến phòng chỉ huy. Tiểu thần y, cháu xem tình hình của họ rốt cuộc là thế nào vậy? Bởi vì chú số 5 là tiên phong mà. Những con sâu xấu xa trong cơ thể chú ấy là lợi hại nhất.
Vậy nên phải dùng cách lợi hại nhất để đánh rớt chúng trong một lần. 4 người chú còn lại, những con sâu xấu xa trong cơ thể đã đầu hàng rồi. Tất cả đều biến thành tinh khí bổ dưỡng, đang từng chút bồi bổ cho cơ thể của các chú ấy ạ. Thế nên các chú ấy mới ngủ suốt, bởi vì cơ thể đang âm thầm mạnh lên đó ạ. Đợi các chú ấy tiêu hóa hết đống sâu xấu xa kia, tự nhiên sẽ tỉnh lại thôi. Hơn nữa, đợi sau khi họ tỉnh lại, cơ thể sẽ còn tốt hơn cả trước kia nữa. Trời đất ơi, binh lính của tôi không chỉ sống sót, mà còn trong cái rủi có cái may trở nên mạnh hơn. Đây đúng là đã mở ra một cánh cửa mới cho sự tiến hóa của nhân loại. Ngày hôm sau, trong phòng chỉ huy lại bùng nổ những tiếng reo hò vang trời. 4 người còn lại cũng sống rồi. Báo cáo khám sức khỏe của mấy vị đồng chí đều có rồi ạ. Tố chất cơ thể của họ đã tăng cường hơn trước rất nhiều. Tốt quá rồi. Trời đất ơi, tôi đã được thấy thần thánh hiện lên rồi. Mọi người làm cái gì vậy? Cục trưởng Giang, tôi, Lôi Minh, đại diện cho toàn thể các anh em đã mất của đại đội lưỡi kiếm và những anh em còn sống sót. Cảm ơn ơn cứu mạng của tiểu thần y. Cảm ơn ơn cứu mạng của tiểu thần y. Mặt đất lạnh lắm, mọi người mau đứng dậy cả đi. Tối hôm đó, Tần Vệ Quốc đã gửi báo cáo kiểm tra sức khỏe của các chiến sĩ đến Quân ủy Trung ương và Ban Y tế tối cao. Hoang đường, ngũ độc thang gì chứ? Cái gì mà chưa ta? Nước không dễ, mấy thứ như trong chuyện thần thoại này mà cũng dám viết thành báo cáo chính thức nộp lên đây sao? Tôi thấy bọn họ điên rồi. Đúng vậy, tôi thấy cái ông Giang Hải Phong này đang muốn tạo thanh thế cho đứa con gái lai lịch bất minh của mình, nên mới cùng cấp dưới dựng lên một vở kịch nực cười thế này. Tôi đề nghị lập tức thành lập tổ điều tra để làm rõ chuyện này. Kết nối với Chu Trấn Quốc ở quân khu phía Bắc nhanh lên. Màn hình lớn trên tường sáng lên. Tư lệnh quân khu phía Bắc, gương mặt nghiêm nghị của Chu Trấn Quốc xuất hiện trên màn hình. Báo cáo thủ trưởng, Chu Trấn Quốc của quân khu phía Bắc xin báo cáo với ngài. Đồng chí Trấn Quốc, anh thấy bản báo cáo này thế nào? Báo cáo thủ trưởng, với 30 năm binh nghiệp của tôi và danh dự của một người lính, tôi xin bảo đảm mỗi một chữ trong báo cáo đều là sự thật 100%. Vị chỉ huy ở vị trí trung tâm, đôi mắt sâu thẳm nhìn thấu hồng trần của ông ấy, ánh lên một tia sáng rực rỡ chưa từng thấy. Truyền lệnh của tôi, lập tức nâng hồ sơ cá nhân của đồng chí Giang Nhuyễn lên cấp cao nhất của quốc gia và niêm phong vĩnh viễn. Mệnh lệnh thứ 2, quân khu Tây Nam bằng mọi giá phải hộ tống đồng chí Giang Hải Phong và đồng chí Giang Nhuyễn trở về thủ đô an toàn. Lúc này, tại căn cứ Tổ Ong đang chìm trong bầu không khí vui vẻ. Bỗng nhiên, một chiếc trực thăng đáp xuống căn cứ. Viên thượng tá bước xuống máy bay, lấy từ trong ngực ra túi hồ sơ đỏ. Thưa chỉ huy, biên giới Tây Nam, trong rừng sâu, căn cứ Tổ Ong lập tức kết thúc mọi nhiệm vụ. Cục trưởng Giang Hải Phong, đồng chí Nhuyễn cùng với tổ chuyên gia liên quan phải đi chuyên cơ trở về Kinh Thành trong vòng 2 giờ. Không được phép sai sót. Kinh Thành xảy ra chuyện rồi, hơn nữa còn là chuyện đại sự. Mấy người họ bước lên trực thăng. Tôi là chiến sĩ, chứ không phải bảo mẫu, vậy mà lại bắt tôi đưa một đứa trẻ về Kinh Thành. Chẳng lẽ đây chỉ là một đứa bé biết chút trung y thôi sao? Bộ trưởng Giang, về chuyện bệnh mặt quỷ ở biên giới Tây Nam, tôi có nghe qua một số lời đồn, nói là Nhuyễn tiểu thư chỉ dùng một bát thuốc đã chữa khỏi cho tất cả những người bị trúng độc, còn khiến các chiến sĩ trở nên mạnh mẽ hơn. Không biết chuyện này có thật không? Cậu thấy sao? Tôi chỉ cảm thấy có một số chuyện có lẽ đã bị thổi phồng lên. Dù sao cũng chỉ là một đứa trẻ 3 tuổi. Cậu đang nghi ngờ con gái tôi sao? Tôi không có ý đó. Con chỉ thấy trong chân của chú có một viên đá đen xì ngay bên cạnh xương bánh chè. Viên đá đó xấu lắm, nó sẽ từ từ lớn lên, rồi khiến chân của chú ngày càng đau hơn. Giờ nó vẫn còn là một mảnh nhỏ, nhưng nếu không lấy ra, sau này nó sẽ lớn thật là lớn. Chân của chú sẽ bị hỏng mất. Sao cháu biết được? 3 năm trước tôi bị trúng đạn ở chân phải trong một nhiệm vụ. Tuy đã lấy đầu đạn ra, nhưng bác sĩ nói trong đầu gối vẫn còn một mảnh đạn nhỏ li ti, vị trí quá hiểm hóc. Nếu cưỡng ép lấy ra có thể làm tổn thương thần kinh. Tôi chưa từng nói chuyện này với ai. Trương Thiếu Hiểu, cậu không cần kinh ngạc. Nhuyễn có một năng lực đặc biệt, chính là có thể vọng khí. Đó là cái gì? Chính là thông qua quan sát luồng khí quanh cơ thể người để phán đoán tình trạng sức khỏe của người đó. Nói theo cách khoa học, con bé có thể cảm nhận được từ trường sinh học của cơ thể và sự phân bổ năng lượng. Mảnh đạn
đạ trong chân cậu. Trong mắt con bé giống như một luồng khí đen đã chớp, rất dễ dàng để nhìn ra được. Hơn nữa con bé không chỉ nhìn ra được vấn đề, mà còn chỉ ra chính xác vị trí và mức độ nghiêm trọng. Năng lực này còn chính xác hơn bất kỳ thiết bị y tế tiên tiến nào. Giờ anh còn thấy những lời đồn đó là phóng đại không? Tôi xin rút lại lời vừa nói. Đứa trẻ 3 tuổi này căn bản không phải là một đứa trẻ bình thường. Con bé mới thực sự là thần. Cô bé lớn lên trong quan tài vừa mới, được đưa đến sở chỉ huy khu cấm, đã kinh ngạc phát hiện ra một cảnh tượng kỳ lạ. Rõ ràng là một cây táo bình thường, nhưng lại tỏa ra ánh kim quang chói mắt. Cha nhìn kìa, cái cây đó đang tỏa ra ánh vàng. Hay là chúng ta lén mang nó về nhà đi. Nhuyễn Nhuyễn, con không được có ý đồ với cái cây này đâu. Cái cây này là quân hồn của cả quân khu đấy. Đúng, tiểu thần y à. Nếu cháu mà trộm cái cây này đi thì sẽ là đối đầu với hàng triệu quân nhân đấy. Biết rồi, chú không cho cháu đào thì cháu càng muốn đào. Đợi đến nửa đêm canh 3, cháu sẽ âm thầm mang nó về nhà. Cục trưởng Giang, vị bên cạnh đây là Giang tiểu thư phải không? Nghe nói con bé đã tạo ra kỳ tích y học ở biên giới Tây Nam. Những lão già như chúng tôi đều rất mong được gặp con bé. Khách sáo quá rồi, Cục trưởng Giang. Chúng tôi đưa mọi người đến nơi ở trước đã. Trên đường đi sẽ bàn bạc kỹ hơn. Được, cả nhóm đi về phía trụ sở quân khu. Ở giao lộ này có nhiều binh lính quá, đúng là canh phòng cẩn mật. Cục trưởng Giang đừng hiểu lầm, đây là để đảm bảo an toàn cho mọi người. Báo cáo từ biên giới Tây Nam chúng tôi đã xem qua rồi. Thật lòng mà nói, cấp trên rất coi trọng năng lực của Giang tiểu thư. Cho nên, cấp trên đã đặc biệt sắp xếp nơi ở và các biện pháp an ninh mức cao nhất để đảm bảo an toàn cho con bé. Cục trưởng Giang, đây là nơi ở mà cấp trên đã sắp xếp cho mọi người. Tứ học viện này được cải tạo từ Vương phủ Triều Thanh. Trước đây, vốn luôn dùng để tiếp đón khách ngoại bang cấp cao nhất, nay đặc biệt để chống để đón tiếp tiểu thần y. Phó tư lệnh, tiêu chuẩn này có phải là quá cao rồi không? Bộ trưởng Giang, đây là ý của cấp trên. Anh cứ yên tâm ở lại đây đi. Đúng rồi, đây là một bản danh sách, đều là lịch hẹn của những người muốn gặp cô Giang. Giang Hải Phong nhận lấy bản danh sách. Nhiều người muốn gặp con gái tôi vậy sao? Đúng vậy, nhưng Bộ trưởng Giang cứ yên tâm, chúng tôi sẽ không để họ kéo đến ồ ạt làm phiền đâu. Sẽ sắp xếp theo thứ tự từng đợt một. Sáng mai sẽ có đợt người đầu tiên đến. Tôi biết rồi. Nhuyễn Nhuyễn bước đôi chân ngắn nhỏ chạy quanh sân, nhìn đông ngó tây, vô cùng phấn khích. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn thích chỗ này. Khí ở đây rất sạch sẽ, ở thoải mái lắm ạ. Chỉ cần Nhuyễn Nhuyễn thích, ở bao lâu cũng không thành vấn đề. Ở đây tuy tốt, nhưng vẫn có vấn đề ạ. Hên, có vấn đề gì vậy? Nhuyễn Nhuyễn giống như một người lớn thu nhỏ, chắp tay sau lưng đi tới đi lui trong sân. Lúc thì ngồi xổm nhìn phiến đá xanh dưới đất, lúc thì ngẩng đầu nhìn mái hiên, lúc thì đi tới dưới gốc cây sờ sờ thân cây. Khí ở đây rất tốt. Nhưng Nhuyễn Nhuyễn khẽ nhiều đôi lông mày nhỏ, chỉ vào góc đông nam của sân, chỗ đó hơi bị tắc, nên đặt một chum nước để khí được lưu thông. Chỗ này trống trải quá, cần phải trồng một cái cây, tốt nhất là cây táo, có thể trấn áp được sát khí. Giang Hải Phong nghe con gái nghiêm túc xem phong thủy, giờ khóc giờ cười. Đứa trẻ này mới có 3 tuổi thôi mà, sao nói chuyện mấy thứ này lại rành rọt thế nhỉ? Tiểu đội trưởng cảnh vệ lão Triệu đang đứng gác ở cửa sân, lúc này thấy Nhuyễn Nhuyễn chạy qua chạy lại trong sân, miệng thì lẩm bẩm, lão Triệu lại càng thấy nức cười. Đứa trẻ bé tí thế này thì hiểu được cái gì chứ? Đúng lúc này, Nhuyễn Nhuyễn đột nhiên dừng bước, quay đầu nhìn lão Triệu. Cô bé, sao thế? Ông Triệu ơi, tim của ông đập không được ổn định. Nhuyễn Nhuyễn chỉ vào ngực ông ấy, nghiêm túc nói. Chính là ở đây ạ. Nhịp tim đập loạn hết cả lên, lúc thì nhanh, lúc thì chậm, còn đột nhiên giật thót một cái nữa. Lão già này đúng là có bệnh thật. Nửa năm gần đây triệu chứng càng lúc càng rõ rệt, nhiều khi nửa đêm bỗng dưng thấy nghẹt thở mà tỉnh giấc. Nhưng mà cô bé này sao lại nhìn ra được chứ? Cô bé, cháu đừng nói bậy. Sức khỏe của ông Triệu tốt lắm mà. Ông Triệu ơi, Nhuyễn Nhuyễn không nhìn nhầm đâu. Trái tim của ông thực sự có vấn đề rồi. Nếu không chữa trị, sau này sẽ càng ngày càng nghiêm trọng đấy ạ. Giang Hải Phong bước tới. Lão Triệu, cứ để con bé xem cho đi, con gái tôi sẽ không hại anh đâu. Vậy thì làm phiền cô bé rồi. Nhuyễn Nhuyễn từ trong chiếc túi vải nhỏ của mình lấy ra một bộ châm cổ kính, lấy ra một cây ngân châm còn to hơn cả ngón tay bé xíu của mình. Cái cây ngân châm này mà đâm xuống, chẳng phải sẽ lấy cái mạng da của mình hay sao? Tam thập lục kế, chùa là thượng sách. Bố ơi, đừng để ông ấy chạy mất, đuổi theo bắt về cho con.
Trước sức mạnh của Giang Hải Phong, cuối cùng lão Triệu vẫn bị cưỡng chế đè xuống đất. Đừng có qua đây mà. Ông Triệu đừng sợ. Nhuyễn Nhuyễn nói rất khẽ, nhắm thẳng vào một huyệt vị trên cổ tay lão Triệu, nhẹ nhàng châm một cái. Cứu mạng với. Sau 58 phút trôi qua, cảm giác nghẹn ở nơi lòng ngực bấy lâu nay của lão Triệu lại đột nhiên biến mất trong nháy mắt. Thay vào đó là một sự nhẹ nhõm và sảng khoái chưa từng có. Nhịp tim cũng trở nên bình ổn và mạnh mẽ, không còn lúc nhanh lúc chậm như trước kia nữa. Bây giờ mà có đi chạy marathon, tôi thấy hạng nhất chắc chắn thuộc về lão già này rồi. Nhưng mà sau này ông Triệu phải chú ý nhé. Không được làm việc quá sức, cũng không được tức giận. Phải ăn thêm nhiều kỳ tử để bồi bổ ạ. Tiểu thần Y, là lão Triệu tôi có mắt không tròng đã mạo phạm đến cô. Từ nay về sau, cái mạng này của lão Triệu chính là của cô. Kẻ nào dám đụng đến một sợi lông tơ của cô, lão Triệu sẽ liều mạng với hắn. Ông nội Triệu mau đứng dậy đi ạ. Y thuật của đứa trẻ này của nhiên thần kỳ. Ban đầu tôi còn không tin, nhưng giờ thì không thể không tin rồi. Kể từ khoảnh khắc này, thái độ của cả tiểu đội cảnh vệ đối với Nhuyễn Nhuyễn đã hoàn toàn thay đổi. Họ không còn coi cô bé là một đứa trẻ cần được bảo vệ, mà coi là một vị tiểu thần y xứng đáng dùng tính mạng để bảo vệ. Đêm đến, trong tứ hợp viện trở nên yên tĩnh. Nhuyễn Nhuyễn tắm xong, mặc bộ đồ ngủ nhỏ leo lên giường sưởi. Bố ơi, tại sao lại có nhiều người muốn đến thăm Nhuyễn Nhuyễn thế ạ? Bởi vì Nhuyễn Nhuyễn rất giỏi mà. Con có thể chữa khỏi bệnh cho nhiều người mà người khác không chữa được, có thể giúp đỡ rất nhiều người, cho nên họ đều muốn gặp con, muốn nhờ con giúp đỡ. Vậy Nhuyễn Nhuyễn có nên giúp họ không à? Nếu Nhuyễn Nhuyễn sẵn lòng và không quá mệt, bố sẽ để con giúp. Nhưng nếu Nhuyễn Nhuyễn mệt hoặc không muốn bận rộn, bố sẽ giúp con từ chối tất cả mọi người. Nhuyễn Nhuyễn biết rồi ạ. Bố đối với Nhuyễn Nhuyễn là tốt nhất. Giang Hải Phong ôm chặt lấy con, giọng nói có chút nghẹn ngào, bởi vì con là bảo bối của bố, cũng là hy vọng của rất nhiều người. Nhưng trong lòng bố, con mãi mãi là người quan trọng nhất. Giang Hải Phong nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn đang ngủ say của con gái, trong lòng vừa ấm áp vừa nặng trĩu. Anh biết những ngày sắp tới sẽ không hề dễ dàng. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng sẽ bảo vệ thật tốt đứa trẻ này, bất kể phải trả giá thế nào. Sáng sớm ngày hôm sau, cổng tứ hợp viện bắt đầu trở nên náo nhiệt. Thưa mọi người, Bộ trưởng Giang vẫn đang nghỉ ngơi, mời mọi người quay về cho. Đợi khi Bộ trưởng Giang thức dậy, chúng tôi sẽ thông báo cho mọi người. Đồng chí nhỏ à, chúng tôi hiểu Bộ trưởng Giang cần nghỉ ngơi, nhưng chúng tôi cũng là được người khác nhờ vả nên mới phải đến. Chúng tôi sẽ đứng đây chờ, sẽ không làm phiền Bộ trưởng đâu. Ngay lúc đó, trong đám đông đột nhiên có một phen náo động. Thấy một cụ già bước xuống từ trên xe. Tiền lão, chính là ông ấy. Tiền kế sĩ, ông ấy là viện trưởng danh dự trọn đời của Viện Nghiên cứu Đông y. Địa vị trong giới y học không ai sánh bằng. Nghe nói ông cụ này không tin vào lý luận đông y của thần y, cố tình dẫn người đến để vạch trần trò lừa bịp này. Phiền các vị thông báo một tiếng, nói là tiền kế sĩ xin được gặp Bộ trưởng Giang. Tiền lão, sao ông lại đến sớm như vậy? Bộ trưởng Giang, lão hủ hôm nay đến đây là vì một chuyện. Nghe danh tiểu thư dùng ngũ độc thang chữa khỏi ví rút mặt quỷ, còn có thể khiến người ta thoát thai hoàn cốt. Lão hủ bất tài, hành y hơn 50 năm, chưa từng nghe qua chuyện hoang đường như vậy, nên đặc biệt dẫn theo vài vị đồng đạo đến đây, muốn trực tiếp thỉnh giáo tiểu thư xem y thuật của cô bé là thật sự có tài, hay chỉ là làm màu phô trương. Đây là chiến thư do lão hủ soạn. Lão hủ muốn cùng tiểu thư tỉ thí y thuật 3 hiệp. Hiệp thứ nhất, vọng, văn, vấn, thiết. Hiệp thứ hai, kê đơn bốc thuốc. Hiệp thứ ba, do tiểu thư tự chọn. Nếu tiểu thư thắng, lão hủ sẽ công khai hành lễ bái sư với cô bé và công khai thừa nhận lão hủ học nghệ chưa tinh. Nhưng nếu tiểu thư thua, thì xin cô bé hãy công khai thừa nhận mình là kẻ lừa đảo và rút lui khỏi giới y học. Đừng làm với bẩn danh tiếng của Đông y nữa. Tôi là một thần y nhỏ bé bò ra từ đống xác người, vốn tưởng rằng ẩn giấu thân phận một cách kín đáo là có thể sống cuộc sống của một người bình thường, nhưng không ngờ một đám người không biết điều lại tìm đến tận cửa, và tôi sẽ cho họ biết thế nào là hơi thở gần với cái chết nhất. Tiền lão, ý của ông là sao? Con gái tôi mới 3 tuổi, ông là một cụ già 78 tuổi mà lại đòi tỉ thí y thuật với nó. Ông không thấy nực cười sao? Bộ trưởng Giang, y thuật không phân biệt tuổi tác. Nếu tiểu thư đã dám tự xưng là thần y thì nên có dũng khí chấp nhận thử thách. Hay là chính anh cũng biết nó là kẻ lừa đảo nên mới không dám ứng chiến? Ngay lúc đó, một giọng nói non nớt mềm mại từ trong sân truyền đến. Mấy thứ mèo mả gà đồng nào cũng đến gây sự.
Thật sự coi tôi không ra gì sao? Bộ trưởng Giang, chiến thư của lão hủ đã đưa ra rồi. Lệnh Thiên Kim có dám ứng chiến không? Ánh mắt của Nhuyễn Nhuyễn bỗng nhiên dừng lại trước ngực Trần lão. Chỉ thấy nơi đó xuất hiện một luồng hắc khí nhỏ. Luồng khí không ngừng nuốt chửng tinh khí thần của người đàn ông. Khí trên người ông nội rất cứng. Trước ngực còn có một nút thắt lớn đè nén trong lòng. Ông nội, có phải có một người rất quan trọng đã bị bệnh xấu mang đi mất rồi không? Nên ông mới không tin tưởng thần y. Sắc mặt Trần lão lập tức trở nên trắng bệch. Sao cháu biết được? Con trai tôi 20 năm trước vì bạo bệnh mà mất. Lúc đó tôi đã dùng đủ mọi cách, bao gồm cả những cái gọi là bí phương thần y. Nhưng những người đó đều là phương lừa đảo. Vì thế tôi không tin cháu. Tôi phải tận mắt chứng kiến, xem cháu thực sự có bản lĩnh hay lại là một kẻ lừa đảo khác. Nhuyễn Nhuyễn hiểu rồi. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn muốn thi đấu với ông nội này. Sư phụ đã nói, người làm thầy thuốc phải có khí tiết của thầy thuốc. Người khác không tin khi phải dùng bản lĩnh chứng minh cho họ thấy. Sau đó ông quay sang nhìn Trần lão. Trần lão, con gái tôi đồng ý lời khiêu chiến của ông. Nhưng nếu con gái tôi thắng, ông phải công khai xin lỗi và thừa nhận mình đã sai. Được, nhưng nếu nó thua thì phải công khai thừa nhận mình là kẻ lừa đảo và rút khỏi giới y học. Thành Giao, khoan đã. Nhuyễn Nhuyễn còn một điều kiện, nếu ông nội thua, phải để Nhuyễn Nhuyễn chữa bệnh cho ông. Đứa trẻ này vậy mà lại đưa ra điều kiện như thế. Không cần tiền, không cần danh, mà là muốn chữa bệnh cho mình. Được, tôi đồng ý với cháu, nhưng tiền đề là cháu phải thắng đã. Vậy quyết định thế nhé. Người đâu, đi liên lạc với bệnh viện tổng quân khu, sắp xếp địa điểm thi đấu. Nếu đã muốn thi đấu thì phải để cho tất cả mọi người cùng chứng kiến. 3 ngày sau, trận thi đấu đầu tiên sẽ diễn ra tại đại hội đường của bệnh viện tổng hợp quân khu. Nhuyễn Nhuyễn, con thực sự muốn thi đấu với ông ta sao? Tất nhiên rồi ạ, nắm thóp ông ta cũng đơn giản như việc tóm một con kiến nhỏ thôi ạ. Thời gian trôi nhanh, đã đến 3 ngày sau. Lúc này, đại hội đường bệnh viện tổng hợp quân khu đã sớm vây kín người. Nghe nói gì chưa? Tiền lão muốn thi đấu y thuật với đứa bé 3 tuổi kia kìa. Tôi cũng nghe nói rồi. Chẳng phải là chuyện nực cười sao? 3 tuổi thì hiểu được cái gì chứ? Nhuyễn Nhuyễn, con có thấy căng thẳng không? Con không thấy căng thẳng đâu ạ. Bố ơi, sư phụ đã nói người làm thầy thuốc tâm phải tĩnh. Tâm không tĩnh thì sẽ không nhìn rõ khí được. Bố tin con. Nội dung trận thi đấu đầu tiên hôm nay là vọng, văn, vấn, khí. Chúng tôi đã chuẩn bị 10 bệnh nhân có bệnh tình phức tạp. Bệnh án của họ đã được niêm phong. Cả hai bên cần phải thực hiện mà không dùng bất kỳ thiết bị y tế hiện đại nào. Chỉ dựa vào các phương pháp vọng, văn, vấn, khí của đông y truyền thống để chẩn đoán bệnh tình của 10 bệnh nhân này. Sau khi chẩn đoán kết thúc, chúng tôi sẽ công khai bệnh án. Người có tỷ lệ chính xác cao hơn sẽ giành chiến thắng. Tiền lão, mời ông trước. Tiền lão đứng dậy, đi đến trước mặt bệnh nhân bắt đầu thăm khám. Không hổ danh là tiền lão, đây mới gọi là chuyên nghiệp. Đúng vậy, từng bước một đều cực kỳ tỉ mỉ. Đây mới đúng là đại sư đông y thực thụ. Sau đúng 2 tiếng đồng hồ, tiền lão quay trở lại chỗ ngồi, đưa một sấp bản chẩn đoán dày cộp cho viện trưởng. Đây là bản chẩn đoán. Viện trưởng nhìn bản chẩn đoán. Tiền lão không hổ danh là quốc thủ. Bản chẩn đoán này viết rất chi tiết và chuyên nghiệp. Giờ thì đến lượt vị tiên sinh nhỏ này rồi. Các chú các cô ơi, mọi người đừng xếp thành một hàng đi ạ. Nhuyễn Nhuyễn muốn xem khí của mọi người. Nhuyễn Nhuyễn đi đến trước mặt 10 bệnh nhân, bắt đầu quan sát. Ngay sau đó liền triệu hồi vật cưng của mình, bắt đầu màn biểu diễn đầy ma mị của mấy người họ. Mê man suốt một đêm trời vẫn chưa sáng. Da vàng cất tiếng gáy, ánh bình minh ló dạng, mí mắt tô đậm như gò má. Hôm nay tỉnh thắng thế, thức dậy chơi trốn tìm. Có gì mà lo lắng? Lo lắng quá nên lại nằm xuống giường. Pikachu cưỡi lên ngựa bạch cốt, một ly rượu gạo kính chén trà gặp mặt. Ha ha ha, cái thứ gì thế này? Sau khi bản nhạc đưa đám kết thúc, Nhuyễn Nhuyễn đưa bản chẩn đoán của mình lên. Viện trưởng, Nhuyễn Nhuyễn, viết xong rồi đưa cho ông nè. Mới có 10 phút mà đã xong rồi sao?
Tôi thấy con bé chắc chắn là viết bừa rồi. Đây không phải là chữ viết. Đây là vẽ bậy thì có. Viện trưởng nhận lấy bản chẩn đoán. Trên giấy viết 10 dòng chẩn đoán. Mỗi dòng đều ngắn gọn xúc tích. Nhưng vấn đề là cái này cũng quá đơn giản rồi. Bản chẩn đoán của Tiền lão viết dài dằng dặc mấy trang giấy. Đứa trẻ này chỉ viết đúng 10 dòng chữ. Hạ, việc chẩn đoán của cả hai bên đều đã hoàn tất. Bây giờ chúng ta sẽ công bố bệnh án thực tế của bệnh nhân để tiến hành đối chiếu. Ông ấy vừa dứt lời, mọi người đều nín thở, chờ đợi kết quả. Viện trưởng lấy ra 10 bản bệnh án từ trong túi tài liệu. Tỷ lệ chẩn đoán chính xác tổng quát của Tiền lão là 70%. Có thể đạt được tỷ lệ chính xác 70% đã là trình độ của bậc quốc cửu rồi. Không hổ danh là Tiền lão, quá lợi hại. Đây mới đúng là bậc thầy đông y thực thụ. Tuy nhiên, khi viện trưởng vừa cầm bản chẩn đoán của Nhuyễn Nhuyễn lên, tay ông ấy đột nhiên run rẩy. Sao vậy? Có phải đứa trẻ đó viết quá vô lý không? Đến chủ nhiệm cũng không nhìn nổi nữa rồi. Tôi thấy cuộc tỷ thí này có thể kết thúc được rồi. Bệnh nhân thứ nhất, theo chẩn đoán của Nhuyễn Nhuyễn, viêm dạ dày mãn tính, loét dạ dày giai đoạn đầu, thiếu máu nhẹ. Bệnh án thực tế, viêm dạ dày mãn tính, loét dạ dày giai đoạn đầu, thiếu máu nhẹ, tỷ lệ chẩn đoán chính xác là 100%. Cái gì? 100%? Chuyện này làm sao có thể? Độ chính xác chẩn đoán của bệnh nhân thứ hai là 100%. Sau khi người quản lý đọc xong một lượt, cả khán phòng rơi vào sự im lặng như tờ. Hiệp đầu tiên, Giang Nhiên Nhuyễn thắng. Sự gọn mấy bé gà mờ này luôn. Mọi người, tôi biết lúc này ai nấy đều đang rất chấn kinh, cảm thấy thật khó tin. Nhưng tôi muốn nói với mọi người rằng đây không phải là ảo thuật, mà đây chính là y thuật thực sự. Đứa trẻ này sở hữu một năng lực vô cùng đặc biệt. Con bé có thể cảm nhận được từ trường sinh học và sự phân bổ năng lượng của cơ thể. Trong mắt con bé, trên người mỗi người đều có những luồng khí với màu sắc khác nhau. Chỉ cần nhìn qua một cái là có thể biết bạn đang bị bệnh ở đâu. Đây là điều mà y học hiện đại không thể nào bị kịp. Trời ơi, chuyện này có thật không vậy? Nếu là thật, thì đứa trẻ này đúng là một vị thần y rồi. Đây mới đúng là thần y thực thụ. Khi nào thì hiệp 2 bắt đầu? Trần lão, ông thật sự vẫn muốn thi tiếp sao? Tất nhiên là phải thi rồi. Hiệp 1 tôi đã thua, nhưng không có nghĩa là tôi chịu thua hoàn toàn. Tôi đã hành y hơn 50 năm rồi. Lẽ nào tôi lại không đấu lại nổi một đứa trẻ 3 tuổi sao? Hiệp 2 tôi nhất định sẽ thắng lại. Cục trưởng Giang, anh xem con gái mình không có ý kiến gì chứ? Vậy chúng ta tiếp tục hiệp 2. Nội dung hiệp 2 là kê đơn thuốc. Mời đưa bệnh nhân lên đây. Bệnh nhân này mắc chứng sơ hóa tủy xương hiếm gặp, đã bước sang giai đoạn cuối. Chức năng tạo máu của tủy xương gần như đã mất hoàn toàn. Các cơ quan toàn thân đều bị suy kiệt. Tây y đã tuyên án trước, cùng lắm là chỉ sống được 3 tháng nữa. Hiệp thi đấu thứ 2 là mời hai bên bốc đơn thuốc đông y cho bệnh nhân này. Sau 1 tuần điều trị, chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra tổng quát cho bệnh nhân để xem tình hình hồi phục ra sao. Bên nào có hiệu quả phục hồi tốt hơn sẽ thắng. Tôi sẽ về chuẩn bị. Tôi sẽ tra cứu lại toàn bộ các cổ thư để tìm ra phương thuốc thích hợp nhất. Tôi không tin mình lại không đấu lại một đứa bé 3 tuổi. Một nhóc tỳ 3 tuổi đáng yêu. Một tay châm cứu có thể cải tử hoàn sinh. Là truyền nhân cuối cùng của thần y cổ lực. Y thuật cao siêu khiến thần y biển thước cũng phải nể phục, nhưng cũng có thể khiến người ta mất mạng đấy. Khí của chú bị hư nhược quá rồi, cần phải đại bổ. Con vừa hay còn một viên thân thoái đặng nhãn đan viên duỗi chân trợn mắt. Hê hê. Thân thoái đặng nhãn đan gì chứ? Đây chẳng phải là đang đùa giỡn sao? Viên thân thoái đặng nhãn đan này dược tính cực mạnh. Cô không phải đang trị bệnh, mà là đang giết người. Bệnh nhân này vốn dĩ khí huyết đều hư, ngũ tạng đều bị tổn thương. Cô dùng thuốc mạnh như vậy, cơ thể ông ấy căn bản không thể chịu đựng nổi. Nhẹ thì thất khiếu chảy máu, nặng thì mất mạng ngay tại chỗ. Cô đúng là coi thường mạng người. Đúng vậy, và lại còn không có dược liệu khác hỗ trợ. Thế này sao mà được? Tôi thấy đứa trẻ này căn bản chẳng hiểu y thuật gì, chỉ là viết bừa thôi. Vòng đầu tiên con bé thắng, có lẽ thật sự là do may mắn. Nhuyễn Nhuyễn, con chắc chắn đơn thuốc này không có vấn đề gì chứ? Bố ơi, không vấn đề gì đâu ạ. Chẳng phải mọi người muốn thuốc hỗ trợ sao? Con còn có cả hàm tiều bán bộ điên nè, cộng thêm cả hạt đỉnh hồng thượng hạng nữa, đảm bảo uống vào là mất luôn.
Trần lão, con gái tôi đã nói đơn thuốc này không có vấn đề. Tôi tin con bé, mọi người đang đem mạng sống bệnh nhân ra làm trò đùa. Tôi tuyệt đối không đồng ý. Đúng lúc này, Trương Kiến Quốc trên xe lăn đột nhiên lên tiếng, tôi đồng ý. Dù sao tôi cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Thay vì chờ chết, chi bằng đánh cược một lần. Cô bé, nếu cháu có thể cứu được tôi, cái mạng này của tôi sẽ là của cháu. Chú ơi, Nhuyễn Nhuyễn sẽ cứu chú mà. Sư phụ đã nói, thầy thuốc phải có trách nhiệm với thuốc của mình. Thuốc Nhuyễn Nhuyễn kia nhất định sẽ cứu được chú. Nếu bản thân bệnh nhân đã đồng ý, vậy chúng ta cứ theo quy tắc mà làm. 2 đơn thuốc áp dụng riêng cho 2 bệnh nhân có bệnh tình giống hệt nhau. 1 tuần sau sẽ xem tình hình hồi phục. Nhưng đơn thuốc của cô bé Giang phải do chính tôi trực tiếp giám sát việc dùng thuốc. Nếu xảy ra bất kỳ sự cố nào, phải lập tức dừng thuốc để cấp cứu. Được à, Nhuyễn Nhuyễn không có ý kiến gì. Cứ như vậy, trận thi đấu thứ 2 chính thức bắt đầu. 7 ngày sau, đã đến ngày công bố kết quả, thưa các vị. 1 tuần điều trị đã kết thúc. Bây giờ tôi xin công bố tình hình hồi phục của 2 bệnh nhân. Lý Quốc Cường sử dụng đơn thuốc của Trần lão để điều trị. Sau khi điều trị, bệnh tình đã ổn định. Các chỉ số máu đều có chuyển biến tốt. Đây đã là kết quả tốt nhất rồi. Trương Kiến Quốc sử dụng đơn thuốc của Giang Nhuyễn Nhuyễn điều trị. Hiện tại đã hồi phục về mức bình thường. Bệnh nhân đã có thể xuống giường đi lại. Xuống giường đi lại sao? Chuyện này sao có thể chứ? Sơ hóa tủy xương giai đoạn cuối mà lại có thể xuống giường đi lại sao? À, ra mắt đi nào, bảo bối nhỏ của tôi. Ngay lúc đó, Trương Kiến Quốc dưới sự dìu dắt của y tá chậm chậm bước vào. Tiểu thần y, cảm ơn cháu đã cứu mạng chú. Chú không cần cảm ơn đâu ạ. Đây là việc Nhuyễn Nhuyễn nên làm mà. Sư phụ từng nói, người làm thầy thuốc là để cứu người. Ta dùng 36 vị thuốc chỉ để giúp bệnh nhân ổn định bệnh tình. Vậy mà đứa trẻ 3 tuổi này chỉ dùng 3 vị thuốc lại có thể tạo ra kỳ tích. Chẳng lẽ y đạo mà ta cả đời dốc sức kiên trì thật sự đã sai rồi sao? Trận thi đấu thứ 2, lão tiên sinh tiền kể thể có hiệu quả điều trị tốt, bệnh tình ổn định. Bé Giang Nhuyễn Nhuyễn có hiệu quả điều trị xuất sắc, tạo ra kỳ tích y học. Trận thứ 2, Giang Nhuyễn Nhuyễn thắng. Tôi muốn tiến hành trận thi đấu thứ 3. Lần này tôi sẽ không tìm bệnh nhân khác. Tôi muốn để Giang Nhuyễn Nhuyễn chẩn đoán cho tôi. Tôi muốn con bé trong điều kiện không sử dụng bất kỳ thiết bị y tế hiện đại nào phải chẩn đoán ra tất cả các chứng bệnh trên người tôi. Nếu con bé làm được, tôi sẵn sàng quỳ xuống xin lỗi trước mặt mọi người và bái con bé làm thầy. Từ nay về sau, tiền kế thế tôi chính là đệ tử của con bé. Ông ơi, ông thực sự muốn để Nhuyễn Nhuyễn xem cho ông sao? Đúng vậy, nếu cháu có thể nhìn ra thì ông nhận thua. Còn nếu không nhìn ra được thì chứng tỏ y thuật của cháu vẫn chưa đủ tốt đâu nhé. Vậy Nhuyễn Nhuyễn sẽ xem thử ạ. Ông ơi, thần khí của ông sắp tan biến rồi. Nghiêm trọng nhất là trong đầu ông có một thứ xấu đang lớn dần. Nó vẫn đang cử động, nó đã ăn sạch thần khí của ông rồi. Lập tức làm kiểm tra toàn diện cho Trần lão. Nửa tiếng sau, một y tá vội vàng chạy đến hiện trường. Trần lão bị khuyết tật tim bẩm sinh, hở van động mạch chủ, xơ gan giai đoạn cuối kèm theo nhiều nốt sần, vôi hóa phổi, chức năng hô hấp bị tổn thương nghiêm trọng, khối u não ác tính đã chèn ép vào trung khu thần kinh. Trời ơi, 4 loại bệnh nan y. Không ngờ Trần lão lại bệnh nặng đến thế. Ông ấy đã cầm cự đến tận bây giờ bằng cách nào vậy? Cháu nhỏ, cháu thắng rồi. Ông ơi, Nhuyễn Nhuyễn có thể chữa khỏi cho ông mà. Trên đời này không có bệnh gì là không chữa được, chỉ là chưa tìm đúng phương pháp thôi. Bệnh của ông tuy rất nặng, nhưng Nhuyễn Nhuyễn có cách. Cháu thực sự có thể cứu ông sao? Có à, nhưng ông phải hứa với Nhuyễn Nhuyễn một điều kiện. Điều kiện gì cháu cứ nói đi. Chỉ cần cứu được ông, bảo ông làm gì cũng được. Ông phải hứa với Nhuyễn Nhuyễn sau này phải luôn vui vẻ, không được cứ mãi ủ rũ, lo âu nữa. Sư phụ nói tâm bệnh phải dùng tâm dược để chữa. Trong lòng ông có một nút thắt rất lớn. Nếu không gỡ bỏ nút thắt này thì bệnh sẽ không khỏi hẳn được đâu. Được, ông hứa với cháu. Tôi, Trần Kế Thế, hành y hơn 10 năm.
Cứ ngỡ y thuật của mình đã đạt đến mức thần thánh. Đến hôm nay mới hiểu đạo lý thiên ngoại hữu thiên, nhân ngoại hữu nhân. Tôi biết mình không còn sống được bao lâu nữa, nhưng tôi vẫn muốn xin cô nhận tôi làm đồ đệ. Không phải để cô cứu tôi chỉ muốn trong những ngày tháng cuối cùng được học hỏi về y đạo thực sự, thậm chí chỉ học được một chút kiến thức nông cạn. Tôi cũng không uổng phí kiếp này rồi. Ông đứng dậy trước đã. Sư phụ từng nói người thầy thuốc phải có sự truyền thừa. Ông nội muốn học thì Nhuyễn Nhuyễn sẽ dạy, nhưng ông nội phải hứa với Nhuyễn Nhuyễn là phải trị bệnh thật tốt, không được giấu nghề nữa đâu đấy. Từ hôm nay, lão tiền tôi chính là đệ tử của Nhuyễn Nhuyễn nhà cháu rồi. Vậy giờ chúng ta bắt đầu trị bệnh thôi. Nhưng 4 căn bệnh này của ông thật sự còn cứu được sao? Có chứ à, sư phụ nói chỉ cần thần khí vẫn còn thì vẫn có thể cứu được. Thần khí của ông nội tuy rất yếu, nhưng vẫn chưa mất hẳn, nên vẫn cứu được ạ. Tiếp đó, kỹ thuật châm cứu của Tuế Tuế cực kỳ xuất thần nhập hóa, châm vào mấy huyệt đạo trên người lão tiền. Nửa tiếng sau, lão tiền lại một lần nữa hồng hào rạng rỡ. Làm thế nào mà được như vậy? Nhuyễn Nhuyễn chỉ giúp ông nội đả thông khí huyết bị tắc nghẽn thôi, để chân khí trong cơ thể có thể lưu thông. Tin tức lão tiền bái sư giống như một quả bom hạng nặng, nổ tung trong giới y học thủ đô. Ngay chiều hôm đó, trong phòng họp của bệnh viện Hiệp Hòa đã ngồi chật kín các vị chuyên gia. Chuyện lão tiền bái sư chắc mọi người đều nghe nói rồi chứ. Lúc đầu tôi còn tưởng đó là tin đồn, nhưng sau đó tôi đã đích thân gọi điện cho lão tiền. Đã xác nhận rồi, có thể khiến ông ấy phải cúi đầu bái sư, thì đứa trẻ 3 tuổi này rốt cuộc lợi hại đến mức nào chứ? Hôm nay tôi gọi mọi người đến đây là muốn thảo luận một chuyện. Liệu chúng ta có nên đi bái phỏng vị tiểu thần y này không? Phải đi chứ, nếu chúng ta có thể học được y thuật của con bé, cho dù chỉ là chút ít thôi, cũng là một đóng góp to lớn cho toàn bộ giới y học rồi. Thế này đi, bệnh viện Hiệp Hòa chúng ta sẽ liên kết với Viện Nghiên cứu Trung y và Đại học Quân y cùng nhau gửi kiến nghị lên phía quân đội, thỉnh cầu thành lập một nhóm nghiên cứu chuyên môn, nghiên cứu hệ thống y thuật của vị tiểu thần y này. Cứ như vậy, một bức thư thỉnh cầu ngay trong đêm đã được gửi đến các vị ở ban y tế quân ủy. Về y thuật của đồng chí Giang Tuế Tuế, chúng ta đã có nhận thức đầy đủ rồi. Hiện nay giới y học đang liên danh thỉnh cầu chúng ta thành lập một cơ quan nghiên cứu chuyên môn. Tôi nghĩ đây là một cơ hội rất tốt. Chúng ta không chỉ nên thành lập viện nghiên cứu, mà còn phải truyền thừa y thuật này lại, mang lại lợi ích cho toàn quân, lợi ích cho nhân dân cả nước. Tôi đề cử giáo sư Ngô Trần Vũ làm viện trưởng. Ông ấy từng đi theo Giang Tuế Tuế, trải qua thực tiễn ở biên giới Tây Nam, nên có hiểu biết nhất định về y thuật của con bé. Hơn nữa bản thân ông ấy cũng là chuyên gia uy tín về virus học, có đủ năng lực học thuật. Còn về đồng chí Giang Tuế Tuế, chúng ta sẽ mời con bé làm viện trưởng danh dự trọn đời, nhưng không sắp xếp công việc cụ thể. Chỉ khi nào cần thiết mới mời con bé hướng dẫn. Dẫu sao con bé vẫn còn là một đứa trẻ, không thể để con bé quá mệt mỏi được. Tôi đồng ý. Tôi cũng đồng ý. Tôi tuyên bố soạn thảo văn bản chính thức ngay trong đêm. Sáng sớm hôm sau, khi Ngô Trần Vũ nhận được thông báo, cả người ngẩn ra tại chỗ. Tôi làm viện trưởng ư? Đúng vậy, thưa giáo sư Ngô. Đây là quyết định của quân ủy. Hy vọng ông có thể tiếp nhận bổ nhiệm. Tiếp nhận, đương nhiên là tiếp nhận rồi. Đây là vinh hạnh của tôi. Còn phía Nhuyễn Nhuyễn cũng nhận được thư mời chính thức. Nhuyễn Nhuyễn, con có biết điều này có nghĩa là gì không? Nghĩa là con phải dạy người khác chữa bệnh à? Cũng gần như vậy. Vậy Nhuyễn Nhuyễn đồng ý ạ? Sư phụ từng nói, y thuật cần được truyền thừa, không được giấu giếm cho riêng mình. Nhưng mà bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn có một điều kiện. Điều kiện gì nào? Nhuyễn Nhuyễn không lấy lương đâu. Sư phụ từng nói, người làm ngành y không được tham tiền. Hơn nữa Nhuyễn Nhuyễn muốn họ đảm bảo sau khi học y thuật xong, chỉ được dùng để cứu người, không được làm việc xấu. Cô bé rõ ràng mới chỉ 3 tuổi rưỡi, mà phải chịu áp lực vắt kiệt tinh khí thần của bản thân để cứu chữa cho người thực vật đang hôn mê bất tỉnh, cho đến khi mệt quá mà lịm đi. Đám người tự xưng là chuyên gia này mới chịu thôi. Tiểu thần y, tôi là Thẩm Mặc, Phó Bộ trưởng Bộ An ninh. 3 tháng trước, một điệp viên hàng đầu của chúng tôi, mật danh là Hàm Ác, đã bị trúng độc khi đang thực hiện nhiệm vụ, hiện vẫn đang hôn mê bất tỉnh. Muốn nhờ tiểu thần y giúp đỡ một tay. Nhuyễn Nhuyễn nhận lấy bức ảnh, trong ánh mắt hiện lên vẻ nghiêm túc. Chú này không còn thần nữa rồi. Tuy thân thể vẫn còn sống, nhưng tinh khí thần đều không còn nữa. Nghĩa là sao? Giống như một người thực vật vậy. Liệu còn cứu được không? Trong tay anh ấy đang nắm giữ bí mật của quốc gia đối địch. Có thể trị nhưng rất khó. Thân của chú đã bị một con sâu rất xấu xa ăn mất rồi. Con sâu này rất xảo quyệt,
Nó trốn trong não của chú. Thiết bị căn bản không thể kiểm tra ra được. Phải trị thế nào? Phải dẫn con sâu đó ra ngoài, sau đó dắt nó đi. Nhưng con sâu này rất gian manh. Nếu cưỡng ép dắt nó sẽ kéo theo cái thần của chú cùng chết. Thế nên phải lừa nó ra trước. Tiểu thần y, chỉ cần cháu có thể cứu được hàm ác, mạng này của Thẩm Mặc tôi sẽ là của cháu. Tôi biết yêu cầu này rất quá đáng, nhưng hàm ác thực sự rất quan trọng. Cậu ấy không chỉ là đồng đội của tôi, mà còn là công thần của đất nước. Chú ơi, chú đứng lên đi. Nhuyễn Nhuyễn đồng ý với chú. Giang Hải Phong nhìn đôi mắt trong veo của con gái. Thật là hết cách. Anh biết mình không lay chuyển được đứa trẻ này. Thứ nhất, tôi phải đi theo suốt quá trình. Thứ hai, nếu tôi cảm thấy có nguy hiểm, tôi có quyền chấm dứt việc điều trị bất cứ lúc nào. Thứ ba, các anh phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho con gái tôi. Tôi sẽ sắp xếp mức độ bảo vệ cao nhất cho Nhuyễn Nhuyễn. Tuyệt đối không để con bé xảy ra chuyện gì. Khi nào thì xuất phát? Sáng sớm mai, hàm ác đang ở một căn cứ y tế ngầm tuyệt mật. Mức độ an ninh ở đó là cao nhất. Được, vậy chúng ta hẹn gặp lại vào sáng mai. Sau khi nhận được câu trả lời mong muốn, Thẩm Mặc nhanh chóng rời khỏi tứ hợp viện, biến mất trong màn đêm. Giang Hải Phong nhìn chằm chằm Nhuyễn Nhuyễn đang ôm bình sữa, vẻ mặt đầy lo lắng. Nhuyễn Nhuyễn, con có biết nhiệm vụ lần này nguy hiểm thế nào không? Nhuyễn Nhuyễn biết ạ. Vậy tại sao con còn đồng ý? Bởi vì chú đó là một anh hùng. Sư phụ đã từng nói, anh hùng xứng đáng được cứu. Sáng sớm ngày hôm sau, một chiếc xe Jeep màu đen lặng lẽ rời khỏi tứ hợp viện, hướng về phía sâu trong rừng. Nửa giờ sau, một pháo đài thép xuất hiện trước mặt mọi người. Đây là căn cứ y tế ngầm. Tổng cộng có 5 tầng. Cấp độ an ninh của mỗi tầng đều khác nhau. Hàn Nha đang ở tầng thứ 5 sâu nhất. Vậy còn đợi gì nữa? Chúng ta vào thôi. Mấy người đi đến trước giường của Hàn Nha. Trước giường còn có mấy bác sĩ và Ngô Trấn Vũ đang đứng đó. Tiểu thần y, cháu đến rồi. Đây chính là Hàn Nha. Chú ấy đã hôn mê 3 tháng rồi. Nhuyễn Nhuyễn đi đến bên giường, nhắm mắt lại, đặt bàn tay nhỏ nhắn lên trán của Hàn Nha. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, gương mặt nhỏ nhắn của Nhuyễn Nhuyễn ngày càng nghiêm trọng. Đôi chân mày nhỏ nhíu chặt lại. Nhuyễn Nhuyễn, thế nào rồi? Nguyên thần của chú ấy đã bị nhốt lại rồi. Nguyên thần của chú ấy đáng lẽ phải ở giữa ấn đường, nhưng hiện tại chú ấy bị nhốt ở một nơi rất tối và lạnh lẽo, không ra được nữa. Thứ gì đã nhốt chú ấy lại vậy? Một con sâu nhỏ đen thùi lùi. Con sâu này rất xấu xa. Nó đã dựng một cái lồng trong não của chú ấy, khóa nguyên thần ở bên trong. Hơn nữa con sâu này rất xảo quyệt. Nó biết nếu nguyên thần chết thì nó cũng không sống nổi, cho nên nó sẽ không giết chết nguyên thần, mà chỉ nhốt nguyên thần lại, khiến chú ấy trở thành người thực vật. Vậy phải làm sao mới cứu được chú ấy? Phải giết con sâu đó trước, rồi mới mở lồng giam ra. Trước tiên dùng thứ nó thích nhất để dụ nó ra. Đợi nó ra rồi thì giết nó ngay lập tức. Tôi hiểu rồi. Muốn cứu hàn ác, phải dùng phương pháp đặc biệt để dụ sinh vật này, giải phóng độc tố để nó rời khỏi dây thần kinh não, sau đó thừa cơ giết nó. Tiểu thần y, cháu nói thứ nó thích nhất là gì vậy? Thần khí. Thần khí là gì? Chính là loại khí quan trọng nhất trên người. Ai cũng có cả, nhưng có người có nhiều, có người có ít. Vậy chúng ta phải làm sao để dụ nó ra? Thần khí trên người Nhuyễn Nhuyễn rất nồng, có thể là mồi nhử. Không được, tuyệt đối không được. Nhuyễn Nhuyễn, con vẫn còn là một đứa trẻ. Bố không thể để con mạo hiểm như vậy được. Tôi có thể hiểu được tâm trạng của anh, nhưng không có nhưng nhị gì hết. Mạng sống của con gái tôi quan trọng hơn bất kỳ nhiệm vụ nào. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu. Sư phụ đã dạy Nhuyễn Nhuyễn cách bảo vệ mình rồi. Với lại Nhuyễn Nhuyễn có thể cảm nhận được con sâu đó không lợi hại lắm đâu. Nhuyễn Nhuyễn có lòng tin mà. Nhuyễn Nhuyễn không muốn thấy anh hùng phải chết. Nếu bố gặp nguy hiểm, Nhuyễn Nhuyễn cũng hy vọng có người cứu bố. Trái tim Giang Hải Phong thắt lại một cái. Nhìn gương mặt tươi cười đầy quật cường của con gái, khiến phòng thủ trong lòng sụp đổ từng chút một. Được, nhưng bố có điều kiện. Thứ nhất, bố phải có mặt suốt quá trình. Thứ hai, một khi bố thấy có nguy hiểm, bố sẽ lập tức dừng việc chữa trị lại. Không ai được ngăn cản bố. Nếu con gái tôi có chuyện gì, tôi sẽ bắt tất cả các người phải bồi táng theo. Tôi đồng ý, vậy bắt đầu thôi. Nhuyễn Nhuyễn lấy kim từ trong túi nhỏ ra. Đầu tiên là quan sát kỹ đầu của hàn ác một lượt, xác nhận vị trí của con sâu. Sau đó nhanh chóng châm mũi kim đầu tiên vào huyệt bách hội trên đỉnh đầu hàn ác. Tiếp đến là huyệt phong trì, huyệt thái dương, huyệt ấn đường. Tổng cộng có 7 cây kim bạc, tạo thành một trận pháp kỳ lạ. Nhuyễn Nhuyễn, con không sao chứ? Con không sao, chỉ hơi mệt một chút thôi. Đây chính là thất tinh tỏa hồn trận trong truyền thuyết. Thất tinh tỏa hồn trận, nó có thể bảo vệ thần thức của chú, không để con sâu làm hại chú ấy.
Tiếp theo con cần dùng đến thần khí của mình. Tiêu độc rồi dẫn nó ra ngoài. Chỉ thấy Nhuyễn Nhuyễn từ từ nhắm mắt lại, bắt đầu vận dụng thần khí. Trong phút chốc, sau lưng Nhuyễn Nhuyễn xuất hiện một luồng khí màu trắng, trong luồng khí còn có hư ảnh của Phượng Hoàng. Gương mặt nhỏ nhắn của Nhuyễn Nhuyễn đầy mồ hôi, nhưng tay của con bé vẫn đặt vững trên trán Hàn Áp. Nó ra rồi. Vừa dứt lời, lỗ mũi của Hàn Áp bỗng cử động một chút. Ngay sau đó, một con sâu nhỏ như sợi tóc, toàn thân đen kịt chui ra từ lỗ mũi. Con sâu vừa ra ngoài đã lao thẳng về phía tay Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn, cẩn thận! Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Nhuyễn Nhuyễn đột nhiên mở mắt. Tay kia nhanh như chớp cầm lấy một cây kim bạc, đâm chính xác vào con sâu. Giang Hải Phong lập tức bế con gái vào lòng, xót xa khôn xiết. Nhuyễn Nhuyễn, con không sao chứ? Con không sao, con sâu chết rồi. Chú ấy chắc là sẽ sớm tỉnh lại thôi ạ. Vừa dứt lời, cơ thể Hàn Áp trên giường bỗng co giật một cái. Hàn Áp, kẻ phản bội bí danh độc xà đang ở tổng viện quân khu. Mắt Hàn Áp lại nhắm nghiền, chìm vào giấc ngủ. Nhưng lần này không phải hôn mê mà là giấc ngủ bình thường. Chuyện gì vậy? Hàn Áp nói kẻ phản bội bí danh độc xà đang ở tổng viện quân khu. Nhiệm vụ lần này của Hàn Áp chính là truy vết một kẻ phản bội có bí danh độc xà. Kẻ phản bội này đã đánh cắp lượng lớn tình báo cơ mật của quân đội, còn nắm giữ công thức của một loại vũ khí sinh hóa mà chất độc trong người Hàn Áp đều là do tên phản bội này hạ độc. Nếu tên phản bội thật sự đang ẩn náu trong bệnh viện quân khu, thì điều đó có nghĩa là địa vị của hắn rất cao, có thể tiếp cận được các bí mật cốt lõi. Cục trưởng Giang, chuyện này nhất định phải tuyệt đối giữ bí mật. Bây giờ tôi sẽ đi khởi động cuộc điều tra nội bộ, nhưng tôi muốn nhờ Giang tiểu thư giúp một tay. Có lẽ con bé có thể nhìn ra ai có ác khí trên người. Không được, con gái tôi đã đủ mệt rồi. Hơn nữa con bé mới có 3 tuổi, vẫn còn là một đứa trẻ. Cục trưởng Giang, tôi hiểu tâm trạng của anh, nhưng mối nguy hại từ tên phản bội này quá lớn. Công thức vũ khí sinh học mà hắn nắm giữ, một khi bị nước địch sản xuất hàng loạt, quân đội ta sẽ phải đối mặt với một cú đòn thảm họa. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu. Hơn nữa nếu không bắt được người xấu sẽ làm hại thêm nhiều người nữa. Giang Hải Phong nhìn Nhuyễn Nhuyễn, trong lòng dâng lên một luồng cảm xúc phức tạp. Con chỉ giúp quan sát thôi, nhưng không được làm những việc nguy hiểm khác. Không vấn đề gì, cảm ơn anh, Cục trưởng Giang. Tiểu tiên sinh, hành động lần này quan hệ trọng đại, trông cậy cả vào cháu, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức. Cục trưởng Giang, chúng ta cần lập một kế hoạch chi tiết. Tên phản bội đã dám hạ độc hại Hàn Á, chứng tỏ hắn rất thận trọng, cũng rất nguy hiểm. Chúng ta phải hành động cẩn thận, không được đánh rắn động cỏ. Anh định làm thế nào? Tôi dự định sắp xếp một đợt khám sức khỏe toàn viện, lấy danh nghĩa là kiểm tra định kỳ, để toàn bộ nhân viên y tế tham gia. Đến lúc đó để tiểu tiên sinh quan sát trong bóng tối. Như vậy vừa không gây nghi ngờ, vừa có thể đảm bảo an toàn cho tiểu thần y. Tôi cũng sẽ sắp xếp các chiến sĩ đặc nhiệm cải trang thành nhân viên y tế để sẵn sàng chờ lệnh. Được, nhưng tôi có một câu hỏi. Nếu tên phản bội phát hiện Hàn Á đã tỉnh lại, liệu hắn có chó cùng rước dậu không? Cho nên tôi đã bố trí gấp đôi lực lượng cảnh vệ, canh gác bên ngoài phòng bệnh của Hàn Á 24/24. Hơn nữa tôi đã tuyên bố ra ngoài là Hàn Á vẫn đang hôn mê, chưa hề tỉnh lại. Hy vọng là có tác dụng. Vậy chúng ta về nghỉ ngơi trước đi. Tôi đưa mọi người về. 9 giờ sáng mai tôi sẽ sắp xếp buổi kiểm tra sức khỏe. Đến lúc đó tôi sẽ đích thân đến đón cháu.